Kính chào quý vị. Sau đây là câu chuyện Ở đợi nhà phú hộ. Hy vọng các bạn sẽ thích và đừng quên để lại bình luận cũng như nhấn like và đăng ký kênh nhé. Sáng sớm tinh mơ, khi mặt trời còn chưa ló dạng, tôi đã thức dậy. Con Son bảo tôi, hôm nay em nấu cơm cho chị, ra vớt bèo với nấu cám heo đi nhé. Tôi gật đầu, rồi nhanh chóng cầm cái thúng đi ra bờ ao vớt bèo. Vớt được một thúng đầy, thì lại tất tả về nhà, tăm bèo để nấu cám heo. Những công việc này, tôi làm thành thục và lấy làm quen. Buổi sáng ở đây luôn bắt đầu như thế. Căn nhà rộng lớn, với vài 10 con heo, 7 vịt mấy trăm con, đều một tay tôi và con Son làm hết. Rồi cơm nước hầu hạ mọi người. Con Son làm ở đây trước tôi, nghe bảo nó ở đợ cho nhà này từ 50 tuổi đến giờ, vì nhà nó thiếu nhiều tiền lắm, ở đợ cả đời cũng không hết nợ. Nghĩ cũng lạ, sao có người giàu nứt khố đổ vách, tiền ăn mấy đời cũng không hết, lại có kẻ nghèo đến mức ăn bữa cơm no cũng là điều mơ ước xa xôi. Có phải ông trời quá bất công hay không? Tôi thì cũng như con Son, vì thiếu nợ mà phải vào đây làm trâu làm ngựa cho người ta sai bảo. Tôi chùm lửa để nấu cám heo, khói bay lên cay xè, khiến tôi ho sặc sụa. Hôm qua trời mưa nên củi ướt quá, loay hoay mãi mới cháy được củi. Con Xoan đang thái rau, gọi với vào, chị Xoan, có đói bụng thì lấy củ khoai em vùi dưới cho ý mà ăn. Con Son nó làm lâu nên khôn hơn tôi nhiều, biết phải đến quá trưa khi làm xong hết mọi việc mới được ăn sáng, nên tối nào sau khi nấu cơm xong, nó cũng lén vùi mấy củ khoai hay là bắp ngô vào cùi để sáng có cái dằn bụng. Đang làm việc, nó bảo, ngồi với khoai cũng chỉ cho lợn với vịt ăn, mình ăn vẹn vài củ cũng chả ai biết đâu mà lo. Cũng nhờ cái mẹo này của nó mà tôi cũng đỡ được bao nhiêu. May mắn là con Son nó cũng giúp đỡ tôi ít nhiều, chứ không thì chắc tôi không sống nổi quá. Con Son, đâu mau vào lấy nước rửa chân cho tao. Tiếng mợ cả lanh lảnh gọi làm tôi giật mình, vội bỏ dở nồi cám heo đang sôi ục trên bếp rồi chạy vào nhà pha nước. Mợ cả thấy tôi đi vào thì chửi, mày điếc hay sao mà tao gọi từ nãy đến giờ mới mò cái mặt vào đây? Dạ, con đang giở tay nấu nồi cám heo ạ. Còn cãi à? Dạ mồm. Vừa mắng mợ cả vừa cho chân vào chậu nước. Tôi vừa bê lên bỗng mợ giật mình hét lên, lạnh quá. Vừa hét mợ vừa tức giận đá văng chậu nước tung tóe. Tôi sợ hãi quỳ xuống, lác đác con xin lỗi mợ, để con pha chậu khác. Mày đúng là cái loại ăn hại. Mày kêu con Son pha nước cho tao, còn mày lo mà lau sàn cho sạch sẽ không thì tối nay đừng có hà họng ra mà ăn cơm. Dạ con biết rồi mợ. Tôi cuống cuồng vâng dạ rồi lui ra ngoài. Tôi là một đứa trẻ mồ côi, cả cha lẫn mẹ, sống với bà nội trong một căn tròi lụp xụp bên bờ biển. Nội thề, bố mẹ tôi chết từ khi tôi mới lên 2, trong ký ức của tôi chẳng thể nhớ nổi bóng hình họ. Ngày tôi còn nhỏ, bà nội thường quẩy thúng cá mót được của mấy cái tàu lớn rồi đem ra chợ bán kiếm đồng ra đồng vào nuôi tôi. Đổi lại cứ mỗi khi tàu về, nội lại phải lên tàu dọn dẹp cho người ta. Thấy nội già yếu, nên chủ tàu cũng thương, đôi khi cho nội thêm con tôm con mực. Tôi với nội cũng coi như sống đủ qua ngày. Đến năm tôi 18 tuổi, nội đột nhiên bệnh nặng, ốm sốt mấy ngày liền. Tôi vội đến nhờ thầy lang trong xã khám cho nội. Ông thầy lang già nhìn tôi rồi khẽ lắc đầu, bệnh nặng lắm rồi, đưa lên huyện thôi chứ ở đây không chữa được. Nghe xong, tôi như chết lặng. Tôi và nội sống qua ngày chẳng còn đủ no, giờ lên huyện biết lấy tiền đâu. Khi thầy lang về, nội khẽ nói, không phải lên huyện đâu con, nội già rồi, bệnh tí cũng chẳng sao, giờ lên huyện tốn kém, lại chẳng biết là có chữa được không. Nghe nội nói đến đâu, nước mắt tôi lại rơi đến đó, khóc vì thương nội, khóc vì bất lực, khóc vì cái nghèo như bóng ma ám ảnh. Chiều đó, khi tôi đi mua thuốc cho nội, qua nhà bà Tám hàng xóm, đột nhiên bà gọi tôi lại hỏi, Xoan đi đâu về đấy cháu? Tôi sụt sịt kể lại mọi sự. Tỉnh nghe xong bà Tám liền nói, không đưa lên huyện sao được, để ở nhà mà chờ chết hả? Nhưng cháu làm gì có tiền? Không có tiền thì tìm cách kiếm, vào nhà đi. Nói rồi, bà Tám kéo tôi vào trong nhà rồi nói, mày năm nay cũng 18 rồi, đến tuổi dựng vợ gả chồng rồi đấy. Tao đang có cái mối này được lắm, là con họ hàng xa, nhà nó giàu lắm, nhưng cái thằng này mải mê làm ăn nên đã gần 30 mà chưa có vợ. Giờ bà mày bệnh thế này, chi bằng để nhà trai họ lo tiền nong chữa bệnh cho, tao đảm bảo người ta sẽ chữa cho bà mày khỏi bệnh thì thôi. Thấy tôi lưỡng lự, thì bà Tám đã quát ầm lên, mày xem bà mày đã bệnh nặng thế này rồi mà mày còn định chần chừ đến khi nào, hay là mày định mang tiếng là đứa cháu bất hiếu hả? Mày cũng chẳng học hành gì, lấy chồng cũng được rồi. Nhà người ta gia giáo lắm, nên mày yên tâm đi. Tôi suy nghĩ một lúc rồi gật đầu, con đồng ý lấy người ta, chỉ cần đồng ý là sẽ có tiền chữa bệnh đúng không bà? Nhưng giờ bà phải đưa tiền luôn để con bắt xe đưa nội con lên huyện, đợi nội con khỏi rồi về tính sau. Được. Bà Tám nghe tôi nói vậy thì tươi cười dúi cho tôi một tập tiền rồi nói, đây cứ đưa bà đi đi. Nói rồi, tôi chạy về để đưa bà ra ngoài đón xe. Lúc này, nội tôi đã ho cả ra máu. Khi lên đến huyện, tôi cõng nội 3 chân 4 cẳng chạy vào bệnh viện. Tôi cũng không biết nội bị sao, chỉ nghe loáng thoáng bác sĩ nói bị bệnh gì đó ở phổi.
Cũng may nội cấp cứu kịp nên chỉ nằm viện một tuần rồi được về. Đến hôm tôi đưa nội về nhà thì đã thấy bà Tám cùng một người phụ nữ khác chờ sẵn. Lúc vào giới thiệu tôi mới biết đó là mẹ của người mà bà Tám làm mai cho tôi, tên là Sáu. Tiền thì đã tiêu sạch, nên tôi có lo lắng cũng chẳng còn cách nào khác là đồng ý lấy một người xa lạ không quen biết. Nội tôi nghe bà Tám trình bày một lúc thì nhìn tôi ngạc nhiên lắm. Nhưng khi nội nghe nói rằng chú rể học hành đàng hoàng, mẹ chú rể thì nói chuyện dịu dàng dễ nghe, nên cũng đôi phần yên tâm. Lúc về bà Sáu còn hẹn một tuần sau sang cưới vì được ngày. Đợi người ta đi khuất, nội mới mắng tôi, con làm thế này thì khác nào là nội bán con hả? Khổ thân cháu tôi. Tôi ôm nội nước mắt chảy ra, nhưng tôi biết mình đã không còn đường lui, chỉ còn cách chấp nhận. Một tuần sau đó, bên nhà trai đến đón tôi. Đám cưới dâu sải, nhưng tôi với nội đâu dám đòi hỏi gì. Nội chỉ làm mâm cơm thắp hương gia tiên để đảng trai tổ chức đón dâu về. Lúc đi, tôi quay lại nhìn nội rồi bật khóc nức nở. Về đến nơi, tôi mới biết nhà chồng tôi rất khá giả, hơn cả trong tưởng tượng của tôi rất nhiều. Căn nhà 5 gian rộng lớn, bể thế trên một mảnh đất rộng cả đến mấy 10 mẫu, khiến tôi há hốc miệng. Ngay khi tôi được cưới về, chẳng có thắp hương gia tiên, chẳng có người dẫn vào động phòng, chẳng có cả một cái rạp cưới đàng hoàng. Chỉ có mấy chiếc bàn được kê ra giữa sân dưới ánh đèn le lói. Sau khi ăn cơm xong, bà Sáu đưa tôi vào cái buồng bên trái nhà rồi nói, từ nay con ở đây nhé. Trong này chỉ có một cái bóng đèn vàng mờ mờ, chiếc giường cũ được trải bộ ga giường màu trắng tinh vẫn còn thoang thoảng mùi bột giặt. Tôi cát ngồi thu lu trên chiếc ghế gỗ đá bạc màu, nhìn xung quanh. Khi tôi còn đang ngơ ngác lạ lẫm, thì cánh cửa chợt mở ra, nhưng không phải chú rể, mà là một người phụ nữ rất xinh đẹp, ăn mặc cũng sang trọng bước vào. Vừa thấy tôi, người phụ nữ đã cau mày rồi nói, Cầm hay sao, không biết chào mợ à? Thực lòng tôi cũng chẳng biết đó là ai, nhưng tôi vẫn lễ phép nói, con chào mợ. Biết mợ là ai không? Dạ con không. Nghe vậy mợ liền tát mạnh tôi một phát vào mặt rồi rít lên, biết vì sao tao tát mày không? Tôi bị tát thì bàng hoàng lắc đầu thút thít đáp, dạ con làm sai gì hả mợ? Mày thì không làm sai gì, nhưng mày về đây là mày sai. Tao là vợ của cậu Hải, mày biết không? Mợ nói gì con không hiểu. Thấy tôi ngơ ngác, người phụ nữ cười gằn lên, tao nói tao là vợ của cậu Hải, mẹ chồng tao là người phụ nữ đã mua mày về để đẻ con cho chồng tao tay tao, hiểu chưa? Hay là mày đang nghĩ mày đường đường chính chính làm vợ của cậu ấy? Thế thì để tao nói luôn cho mày rõ, nếu không phải vì hương hỏa của cái nhà này thì còn lâu tao mới cho mày bước chân về đây, hiểu chưa? Hôm nay tao chỉ tát mày một cái, để mày biết mày đến đây mày chỉ có nhiệm vụ đẻ con cho cậu Hải, còn đừng bao giờ tơ tưởng gì khác. Nếu tao thấy mày quyến rũ cậu thì đừng trách tao, hiểu chưa? Dù tôi còn chưa bàng hoàng, nhưng tôi không dám cãi, chỉ gật đầu đáp, dạ con hiểu rồi, thưa mợ. Mợ cả thấy vậy thì liền quay đi. Tôi nghe xong, không hiểu sao toàn thân run lên. Nỗi sợ hãi xen lẫn nỗi cay đắng khiến tôi bất giác rùng mình. Đó là lần đầu tiên tôi gặp mợ cả, cũng là lúc tôi biết mình bị lừa. Tôi chẳng phải được gả cho ai cả, tôi chỉ là người ta dùng tiền mua về vừa làm con ở đợ vừa làm cái máy đẻ thay cho mợ hai của nhà này. Chẳng trách một gia đình giàu có như thế này mà ngày cưới của con trai lại sơ sài đến như thế. Nhưng cái số tôi nghèo thì biết phải làm sao. Đang suy nghĩ thì có tiếng cạnh cửa. Tôi nhìn lên, lúc này mới biết cậu Hải đang bước vào. Tôi nhìn theo cậu, một nỗi sợ hãi cứ len lỏi dần trong tâm trí của tôi. Cậu nhìn tôi không nói không rằng, tắt điện rồi lao thẳng lên giường đè tôi ra. Sau đó cởi phăng bộ quần áo mà tôi đang mặc. Tôi thấy mình đau như chết đi sống lại, nhưng cũng không dám kêu than. Nằm đấy nghĩ những lời mợ cả nói, nước mắt cứ chảy ròng ròng. Tôi không ngờ đêm tân hôn lại đau đớn tủi nhục đến như vậy. Vừa biết mình bị lừa, vừa bị người ta cướp đời con gái trong sự mạnh bạo thô lỗ, vừa thương thân phận mình hèn kém, vừa thương nổi ở nơi xa xôi. Nước mắt tôi chảy ướt đẫm bên dưới, để mặc thân xác bị giày xéo vò nát, cùng với tiếng rên rỉ hoan lạc của người đàn ông xa lạ. Đến khi xong việc, đột nhiên cậu ngồi dậy, rút tấm khăn trắng kê dưới mông tôi rồi nói, cô ngủ đi, tôi lên nhà đây. Đến khi cậu cả đi khuất, tôi mới ôm mặt khóc nức nở, khắc lên thành tiếng, cuộc đời tôi còn gì nhục nhã ê chề hơn như thế này. Tôi cứ nằm khóc mãi như vậy cho đến khi ngủ thiếp đi. Khi còn đang say sưa trong giấc mơ, đột nhiên tôi giật bắn mình, khi thấy ai đó dội nước ướt súng lạnh bút lên người tôi. Tôi liền bật dậy. Trời bên ngoài vẫn nhá nhem tối, nhưng trong phòng ánh đèn đã được bật lên. Lúc này tôi mới biết mợ cả vừa dội nguyên chậu nước lên người tôi. Còn không kịp đợi tôi nói, mợ đã rít lên, mấy giờ rồi mà mày còn ngủ? Mày biết con Son dậy từ khi trời còn tối mịt nấu nướng dọn dẹp rồi không hay? Mày đang nghĩ mày muốn thay tao làm chủ cái nhà này? Dạ con xin lỗi mợ, con dậy ngay đây. Nói rồi, tôi liền đứng dậy ra ngoài đánh răng rửa mặt. Nhìn lên đồng hồ mới thấy chưa đến 5 giờ sáng. Khi tôi đang đánh răng, thì bà Sáu nhìn tôi rồi nói, Son này, nhanh đến đây bà biểu. Tôi vội lau mặt rồi chạy đến chỗ bà. Bà Sáu nhìn tôi rồi nói, con,
Từ nay gọi ta là bà. Nếu ai đến cũng không được nói là con làm lẽ của thằng Hải, mà chỉ được nói con về ở đợ thôi. Không, người ta mà biết thì cả bà cả lẫn con đi tù một gông đấy. Con yên tâm, tháng nào bà cũng gửi tiền cho nội con, tiền tiêu con không phải lo. Cứ yên tâm ở đây mà sống, còn nếu không, nếu mà có ý định bỏ trốn, bà giết mày đấy, biết chưa? Tôi nghe xong cũng chỉ còn biết gật đầu. Bà đưa cho tôi cái bánh bao rồi nói, ăn đi, rồi ra ngoài quét sân với con Son. Bà Sáu đưa xong thì đi luôn. Tôi cầm chiếc bánh vừa cho vào miệng thì đã thấy đắng ngắt, không nuốt nổi. Bên cạnh lại có tiếng rít lên của mợ cả, ăn thì ăn đi, không ăn đưa ta cho chó. Xéo ra quét sân đi, đừng có óng ẹo ở đây, ngứa mắt tao. Dạ mợ. Khi mợ cả đi khuất, nước mắt tôi cũng giàn giụa, nhưng tôi nào dám khóc lâu mà vội đưa ngang tay quệt nước mắt, cố nuốt chiếc bánh bao cứng ngắc, rồi cầm chiếc chổi đi ra ngoài sân. Con Son đang quét sân, nhìn thấy tôi liền nói, chị Soan, chị lại đây quét chỗ này cho khỏi này, chỗ kia để em làm cho. Con Son còn chưa dứt lời thì nguyên một cái và từ mợ cả đã giáng thẳng xuống mặt nó. Nó chưa kịp hiểu chuyện gì, chỉ lắp bắp nói, mợ cả, sao mợ lại đánh con? Mày cũng gớm quá nhỉ, còn dám đỡ đần cho cả nó. Việc của mày đã làm xong chưa mà đòi làm cho nó? Dạ chị ấy mới về, nên con giúp thôi mà. Nói rồi nó khóc ầm lên. Nghe tiếng khóc của nó, vợ chồng bà Sáu liền bước ra. Ông Ngọc nhìn con Son rồi hỏi, có chuyện gì mà mới sáng sớm đã ầm ĩ cả lên thế? Con Son ôm mặt rồi nói, dạ con thưa ông bà, con chỉ cho chị Son việc nhà thì mợ cả đánh con ạ. Ông Ngọc nghe vậy thì cau mày rít lên, mỗi chuyện này mà cũng ầm ĩ cả lên, không có một ngày nào mà cái nhà này yên ổn cả. Bà Sáu nghe vậy cũng vội quát mợ cả, chị bớt đành hay lại đi, cái thứ đã gái độc rồi còn ghê gớm ai mà sống được cùng. Còn con Son, mày cũng bớt lắm chuyện lại không thì không ai bênh được mày đâu, mau dẫn con Soan đi làm công chuyện nhà đi. Con Son vâng dạ rồi kéo tôi đi đến bờ ao. Nó nhìn tôi thủ thỉ, chị về đây phải cẩn thận mợ cả ghê gớm nhất cái nhà này. Nhưng mà chị vẫn sướng hơn em, dù sao chị cũng là vợ của cậu cả chứ không phải là loại ở đợ như em, nên chắc mợ cả không dám làm gì quá quắt đâu. Tôi thở dài thườn thượt, nếu đặt tôi ở hoàn cảnh mợ cả, tôi chẳng ưa gì tôi, dẫu cho tôi bị ép cưới. Nhưng mà có mấy ai chấp nhận chuyện chồng mình chung đụng với người đàn bà khác. Chỉ đáng tiếc thân phận nghèo hèn không thể lên tiếng. Tôi chỉ biết nghe theo. Con Son lại ghé vào tai của tôi thì thầm, hôm nay cậu út về đấy, mợ mình làm nhanh còn về nấu cơm không lại bị mắng. Thấy tôi ngơ ngác, con Son lại thủ thỉ, cậu út đi học ở trên tỉnh, lâu lâu mới về, cậu học y sĩ đấy mợ. Cậu út thì hiền nhưng mà ít nói, mợ không phải lo đâu. Nói xong nó lại cắm cúi băng bèo. Tôi cũng không hỏi thêm gì nữa, mà chăm chú vào làm việc. Làm xong thì tất tả chạy về nấu cơm. Buổi trưa, dọn mâm cơm lên bàn cho cả nhà xong, con Son kéo tôi xuống bếp. Nó bới 2 tô cơm đầy đưa cho tôi 1 tô rồi giục, chị ăn đi, ăn no mới có sức mà làm việc. Mình phận nghèo chỉ được ăn ở dưới này thôi, nhưng mà như thế này lại thoải mái chị ạ, chẳng bị ai soi mói. Tôi gật đầu cảm ơn rồi bê tô cơm lên định ăn, thì nghe tiếng mợ cả gọi, con Soan đâu, sao không có nước cam hả? Nghe vậy con Son giật mình, nó cuống quýt, thôi chết, còn nước cam của mợ cả, để em đem lên, không bị mắng chết. Thấy vậy, tôi vội can, mợ gọi tôi, thì để tôi đem lên cho, Son cứ ăn đi. Nói xong tôi đứng dậy bê cốc nước cam lên trên nhà. Trên nhà, một nhà 5 người đang ngồi trên cái bộ bàn ăn bằng gỗ mít đen bóng. Cậu út vừa mới về sáng nay cũng đang ngồi gọn ghẽ ở đó. Thấy tôi bê nước cam lên, mợ cả đã mắng, có mỗi cốc nước cam mà cũng quên, đúng là đồ ăn hại. Ông Ngọc khó chịu gắt, được rồi, quên thì đem lên sau, chị cứ phải làm ầm lên nhỉ. Mợ cả định nói gì đó, nhưng mà cậu út đã quay sang nói, chị dâu, tháng này lên khám lại lần nữa thử rồi xem thế nào. Mợ thở dài đáp, khám rồi cũng có thấy gì đâu, uống cả mấy trăm thang thuốc mà vẫn vậy chú út ạ. Bây giờ y học cũng phát triển rồi, chị mới có 25, anh cả thì 28, còn trẻ mà hai người đã vội cái gì rồi, lại còn lấy vợ hai nữa chứ, chẳng hiểu sao anh chị cũng đồng ý được chuyện tào lao này. Cậu Hải đang vặt chén cơm chợt dừng lại, liếc tôi rồi nói, lấy nhau bao nhiêu năm không có con, tôi cũng mong có tiếng trẻ con trong nhà chứ. Mở cả đột nhiên thở dài, buông bát cơm, sau đó chạy vào phòng. Không hiểu sao, không ai nói với ai thêm câu gì nữa. Tôi vội lui xuống bếp ăn cơm với con Son, trong lòng chợt thấy nặng trĩu. Tối hôm đó, con Son đem qua cho tôi một bọc quần áo. Nó bảo, mợ cầm lấy mà mặc, toàn đồ bỏ đi nhưng mà còn mới lắm. Tôi cầm bọc quần áo cảm ơn nó rối rít. Quần áo hắn còn mới lắm, lại toàn được làm từ lụa đắt tiền, sờ vào mắt rượi. Cả đời tôi chưa bao giờ nghĩ sẽ có ngày được sờ vào chứ đừng nói là mặc lên người. Đúng là người giàu, đồ như thế này mà bỏ đi. Tôi thay đồ rồi lên giường ngủ thiếp đi. Sáng sớm, tôi dậy sớm đang rửa mặt để chuẩn bị đi quét sân, thì mợ cả đã ở đâu đi đến thẳng tay dán cho tôi một cái bạt tay. Tôi còn chưa kịp hiểu chuyện gì xảy ra,
đã có tiếng mợ cả cất lên, tao biết ngay là mày mà. Tôi ngơ ngác nhìn mợ hỏi lại, mợ ơi, con làm gì sai hả mợ? Sao mợ đánh con? Mợ cả nhìn tôi rồi chống nạnh nói, mọi người xem, nó mới về đã dở thói ăn trộm ăn cắp quần áo của tôi, treo trong tủ nó ăn trộm để mặc. Mọi người mau ra mà xem, không lại bảo là con vu oan cho nó. Bà Sáu và ông Ngọc nghe động thì vội chạy ra. Bà nhìn tôi rồi cau mày hỏi, mày ăn cắp quần áo của mợ cả à? Dạ con không hề. Mợ cả nghe xong liền kéo áo tôi rồi nói, vậy cái áo này mày lấy đâu ra? Một đống quần áo tao mới may rồi không thấy. Nếu mày bảo mày không ăn cắp, thì sao tự dưng mày lại mặc áo này của tao? Toàn là lụa đắt tiền. Mày đừng nói là cái loại nghèo rớt mồng tơi như mày có tiền may mấy cái áo này nhé. Nghe xong tôi như chết sững. Nhìn sang con Son cũng bàng hoàng. Bà Sáu nghe vậy thì thở dài nói, Xoan, con nói đi, có phải con ăn cắp quần áo của mợ không? Con Xoan lúc này mắt đã đỏ hoe nhìn tôi lắc đầu. Tôi không còn cách nào khác đành gật đầu đáp, vâng. Khi tôi nói xong câu đó, mợ cả liền rít lên, tao biết ngay mà. Ngay từ đầu nhìn cái mặt mày tao đã không ưa nổi rồi. Cái loại con gái nhà quê tham lam như mày mà cũng xứng bước chân vào đây sao? Chắc mày còn muốn thay tao lên làm mợ cả nữa chứ gì? Thầy mẹ ơi, con không cấm gì anh Hải lấy thêm lấy, nhưng con không thể chấp nhận một đứa mới về đã mắt ngang mắt dọc, thó đồ trong nhà như thế này. Nhà mình nề nếp gia phong như vậy, sao có thể chấp nhận cái loại mất nết như vậy chứ? Ông Ngọc nhìn tôi rồi gằn giọng, ông bà lấy chị về để chị sinh con cho thằng Hải. Chị biết chị nợ nhà ông bà bao nhiêu tiền không? Cả mấy đời nhà chị ở nợ cũng không trả nổi đâu. Thế mà hôm nay chị còn dám làm ra cái chuyện này. Thằng Sáu đưa cái roi ra đây cho ông. Anh Sáu nghe gọi thì vội cầm cái roi mây đưa cho ông Ngọc. Ông nghiến răng vung cái roi lên cao rồi giáng mạnh xuống người tôi. Tôi có cảm giác da thịt mình như bị ai xé rách. Tôi hất lên một tiếng rồi ngã ra đất. Máu từ vết đánh ứa ra thấm qua vạt áo mỏng. Nhưng tôi tuyệt nhiên không khóc một câu. Ông Ngọc đánh thêm mấy cái nữa rồi dừng tay. Nhìn những vệt máu ngang dọc trên người tôi xong, ông bảo, thôi, đánh thế được rồi, lần sau thì chừa. Còn chị cả chị vào nhà đi, mấy cái chuyện lặt vặt này sau này để ý ít thôi. Mợ cả nhìn ra chiều đắc ý lắm. Mợ xoay người bước vào trong nhà. Tôi cũng cúng gượng dậy. Bà Sáu nhìn tôi chép miệng, con Son lấy thuốc bôi vào cho nó. Đợi bà Sáu đi khuất, con Son liền đỡ tôi về phòng. Nó vừa đi vừa khóc nói, chị Xoan à, chuyện này em không biết gì cả. Đống quần áo hôm qua rõ ràng mợ cả bảo em mang cho chị, bảo là đồ bỏ đi, em cũng chỉ biết nghe theo, không ngờ mợ cả thâm độc như vậy. Mợ cả hận chị vì chị dám về đây làm vợ lẽ của cậu Hải, nên mới cố ý bày ra trò này để đổ oan cho chị. Nếu lúc đó em mà nói ra, cũng chẳng ai tin em, rồi mợ cả lại còn kiếm cớ đánh luôn cả em, nên em chỉ biết im lặng. Chị Xoan em xin lỗi chị, hiểu cho em nhé. Tôi ngồi bên giường thở dài thườn thượt. Mợ cả ngay từ khi tôi về đã ác cảm với tôi, cũng chẳng biết tôi làm gì khiến mợ phật ý đến như vậy. Cứ ngỡ mợ chỉ ghét tôi vì mợ không ưng cầu cả lấy thêm vợ, không ngờ mợ lại có thể làm ra những chuyện thâm độc như thế. Mới chỉ 3 ngày về đây mà sao tôi đã thấy cuộc đời mình tăm tối chẳng khác gì địa ngục. Ở một nơi xa lạ, gia đình bể thế, tôi lại càng cảm thấy mình chẳng khác gì miếng rẻ lau cho người ta chà đạp. Cứ ngồi nghĩ vẩn vơ, không hiểu sao tôi lại nghĩ đến việc trốn khỏi đây. Nhưng nếu tôi trốn, ông Ngọc cho người đến hại nội tôi thì sao? Tôi cứ ngồi bần thần mãi như vậy, cho đến khi con Son qua gọi tôi xuống nấu cơm trưa. Vừa bê mâm cơm đặt lên bàn, mợ Hà đã nhìn tôi khinh khỉnh nói, để đấy rồi cút xuống dưới, đồ một lũ nhà quê bẩn thỉu. Tôi vâng dạ rồi nhanh chân đi xuống dưới. Từ ngày hôm đó, cứ thấy mợ cả là tôi vội tránh đi. Mợ cả nhìn thấy tôi thì như nhìn thấy cái gì kinh tởm lắm. Dẫu có cố gắng tránh mặt, nhưng buổi sáng tôi vẫn phải bê nước vào phòng cho mợ rửa mặt rửa chân, buổi tối lại phải bóp chân cho mợ, nên cũng chẳng tránh được là bao. Sáng hôm ấy, đang quét sân thì con Son bỗng đến gần tôi hỏi nhỏ, chị Xoan này, từ ngày chị về đây tính ra cũng ngót 2 tháng rồi mà chị có gì chưa vậy? Nghe nó nói tôi lại mới sực nhớ, 2 tháng nay kinh nguyệt của tôi vẫn chưa có khi nào tôi có bầu rồi, nhưng kinh nguyệt của tôi đôi khi vẫn không được đều như vậy. Tôi lắc đầu, chưa, sao lâu thế nhỉ? Tầm tuổi như em với chị là nhạy lắm luôn nhá. Tôi không biết, thôi không sao, cứ từ từ chị ạ. Nói xong nó nhìn tôi một lượt rồi đi chỗ khác. Đến khi con Son đi khuất, tôi mới dám buông tiếng thở dài. Tôi nửa muốn có con nhanh để xin ông bà đi khỏi đây, nửa lại thấy mông lung vô cùng. Tối hôm ấy, đang bê chậu nước vào phòng cho mợ cả thì tôi thấy mặt mũi tối sầm lại. Tôi ngã sóng xoài trước sân, nước bắn lên ướt hết quần áo. Nghe tiếng tôi ngã, con Son vội chạy ra xem. Nó hét toáng lên, chị Xoan sao thế? Mợ cả cũng chạy ra, thấy tôi đang lồm cồm bò dậy thì nguyết dài, không được cái tích sự gì, bê mỗi chậu nước cũng không lên hồn. Nuôi lũ chúng mày chỉ tổ tốn cơm, còn không mau đi múc chậu khác lên cho tao ngâm chân, mày định nằm đấy mà ăn vạ hả? Con Son đỡ tôi dậy rồi bảo, thôi chị về nghỉ đi, để em mang nước lên cho mợ cả.
Cho mày nói cái gì đấy Son, lâu ngày mày không bị ăn đòn nên không chịu được đúng không? Để nó mang lên cho tao. Tôi bảo con Son là mình không sao rồi cầm chậu đi ra sau bếp pha nước ấm. Tôi không hiểu sao tay chân mình cứ bùn rùn cả ra. Sáng hôm sau, tôi vẫn như thường lệ, dậy sớm nấu cơm. Bà Sáu gọi tôi lại bảo, hôm nay mày ra ao bắt mấy con vịt, để trưa về nấu cơm, chiều nhà có khách đấy. Dạ bà. Bà Sáu gật đầu hài lòng rồi ném cho tôi cái bánh bao, bảo, ăn đi, dạo này tao thấy mày xanh xao quá, hay là đau bệnh gì rồi? Dạ không ạ, chắc là trở trời nên con hơi mệt thôi. Thế thì tốt, bệnh tật là khốn đấy. Tôi dạ vâng rồi quay đi đưa cái bánh lên định cắn thì bỗng dưng một cơn buồn nôn ập đến, liền quẹ mấy cái rồi chạy thẳng ra gốc cây trước nhà. Đến lúc đi vào tôi thấy ông bà với mợ cả đều đứng hẳn dậy. Bà Sáu kéo tôi vào sập ấn xuống rồi nói, này, mày sao lại nôn loại thế? Hay là mày có chữa rồi? Nghe bà hỏi tự dưng toàn thân tôi sững lại. Có chữa? Tôi không dám tin. Nhìn sang mợ cả thấy ánh mắt mờ đầy căm phẫn lại càng sợ hãi. Bà nhìn tôi lại nói tiếp, bà nhìn mày xanh xao lắm, nhìn mày bà nghi là có chữa lắm. Đợi mấy bữa nữa cậu út lên phố, bảo dặn cậu mua cái que thử về xem thế nào, chứ dưới mình không có đâu. Nếu mệt thì nghỉ ngơi đi, đừng làm việc quá sức nhé. Mợ cả hằn học nói, chữa gì mà nhanh thế được, khéo nó chê bánh của mẹ nên làm ra cái trò đó đấy. Ông Ngọc quát mợ, nói cái gì đấy, lỡ nó có bầu thật thì làm sao? Chị nghĩ ai cũng ỏng ẹo như chị đấy. Phòng mợ cả nghe vậy thì hậm hực đi vào trong nhà. Bà Sáu nhìn theo lắc đầu rồi nói, cái tính đấy không bao giờ mà sửa được, nó có bầu thì phải mừng chứ làm sao mà lại khó chịu với nó. Thôi con Xoan vào cho nghỉ đi, việc nhà cứ để con Xoan nó làm cho. Trong buồng, mợ cả có tiếng rít lên, nó có chữa thì nó vẫn là con ở đợ thôi, mày cút đi ra ao mà vớt bèo đi, mau lên. Ông Ngọc bảo, không làm lụng gì hết, mày vào phòng đi, để ông bảo thằng Sáu qua làng bên mời thầy lang về bắt mạch xem sao. Tôi vâng dạ rồi vào phòng nằm nghỉ. Mấy hôm nay có ốm yếu, có nôn nao, có xanh xao, nhưng ngàn vạn lần tôi lại vẫn không muốn mình có chữa vào lúc này. Tôi không còn là cô gái nguyên vẹn, nhưng tôi cũng không muốn mình có một đứa con với cậu cả. Tôi thà rằng mình không thể mang thai, khi đó chỉ cần ở đợi đến khi hết nợ sẽ được thả ra. Ít nhất như vậy tôi còn có thể làm lại được cuộc đời một chút. Càng nghĩ tôi lại càng sợ hãi, càng xót xa. Những ngày tháng tiếp theo rốt cuộc tôi phải sống thế nào? Tôi đang nằm suy nghĩ vẩn vơ thì có tiếng mở cửa. Tưởng là thầy lang tới nên tôi vội nhổm dậy, nhưng không phải là thầy lang, cũng không phải là con Son mà là mợ cả. Mợ đi đến chỗ tôi rồi dán cho tôi mấy cái bạt tai. Mợ tát xong chống nạnh rít vào tai tôi, con nhà quê bẩn thỉu, tao không nghĩ mày lại thích trèo cao như vậy đâu. Mày nghĩ mày có chữa thì mày sẽ được lên làm mợ cả hay sao? Dạ con không có ý nghĩ đó ạ. Mày không có ý nghĩ đó mà mày để cho dính bầu à? Mày nghĩ tao là con ngu chắc? Tôi nhìn mợ cả, không nghĩ rằng mợ vô lý đến như vậy. Chồng mợ ngủ với tôi, tất nhiên là tôi dính bầu. Tại sao mợ lại cho rằng đó là lỗi của tôi? Khi mà ông bà và cả cậu mợ mua tôi về để đẻ thuê, dẫu cho tôi chẳng mong mình có chữa, nhưng những lời mợ cả nói thực sự phi lý vô cùng. Mợ cả thấy tôi im lặng lại đưa tay tát một phát trúng miệng tôi rồi nói, chỉ có thể là mày đã quyến rũ cậu thôi. Mày biết cậu thương tao nhiều như thế nào không? Cậu từng nói với tao rằng chỉ muốn yêu tao, chỉ muốn có con với một mình tao. Chẳng qua do áp lực gia đình mới phải lấy mày về, nhưng cậu chưa bao giờ muốn mày có chữa cả. Cậu bảo thà rằng cậu không có con còn hơn là có với người khác. Quan tâm tao, nhưng trước mặt tất cả mọi người cậu đều tỏ ra mong có con để bảo vệ tao. Cậu làm vậy tất cả vì để bảo vệ tao khỏi những lời chỉ trích của mọi người, mày hiểu không? Tôi trơ mắt nhìn mợ cả mà không tin vào tay mình. Nếu cậu không muốn có con với tôi, nếu vì sức ép gia đình tại sao cậu vẫn đẻ tôi ra? Nếu như cậu thực sự yêu mợ, chỉ có một mình mợ thì cậu mỗi tối chỉ cần xuống cho có lệ, chẳng cần phải làm gì cũng đâu ai biết mà nói được. Cậu càng nghĩ tôi càng thấy mợ mù quáng, mợ yêu cầu đến mức lú lẫn rồi sao? Tôi cứ để mặc cho mợ cả nắm tóc tát mình, bởi lúc này tôi cũng chẳng còn sức lực và ý chí để chống cự. Mợ vẫn mặc định là tôi quyến rũ cậu nên mới có chữa. Mợ vẫn cho rằng cậu là người chỉ nhất yêu mình vợ. Đến khi mặt tôi lành chẳng chịt toàn những dấu tay, thì mợ mới buông ra. Tiếng cuốc lộc cộc của thầy lang và bà Sáu cũng đang vang lên ngày một gần. Mợ cả ghé vào tai tôi rít lên, mày mà nói với bà thì tao giết mày, nghe chưa? Lo mà cầu nguyện rằng mày không có bầu đi, không thì sống không yên đâu. Tôi lấy tay lau những giọt nước mắt rồi khẽ gật đầu. Mợ cả nhìn tôi hài lòng rời đi. Bà Sáu dẫn một ông thầy lang tóc đã bạc phơ vào phòng tôi. Thầy lang cầm lấy cổ tay tôi rồi nghiêm nghị suy nghĩ một lúc sau. Bà Sáu khẽ hỏi, thưa thầy, cháu nó làm sao rồi ạ? Thầy lang già vuốt tròn râu bạc rồi gật gù, có tin vui, thai được mấy tuần rồi, nhưng mà hơi yếu, gia đình phải chú ý để cháu nó nghỉ ngơi nhiều hơn, tránh làm việc nặng nhá. Thế thì mừng quá ạ, cảm ơn thầy. Nhưng mà, thầy lang nói xong thì nhìn quanh phòng tôi một lát rồi lại nói, phòng này tối tăm, ẩm thấp quá, không phù hợp với người đang mang thai đâu,
Nếu được thì nên đổi cho nó phòng khác, sáng sủa, sạch sẽ hơn. Dạ, dạ. Thôi, ra đây, tôi kê cho vài thang thuốc mà bồi bổ cho khỏe. Bà Sáu không giấu nổi vẻ mặt vui mừng. Bà nhìn tôi âu yếm, cứ nằm đấy, để bà bảo con Son hầm cho 8 canh gà. Thế rồi, tim tôi có bầu lan khắp nhà. Ông Ngọc ra lệnh cho thằng Sáu chuyển hết đồ đạc của tôi lên gian nhà trên cho thoáng gió. Con Son vừa đỡ tôi vừa bảo, đấy, em đã nói chị rồi, tuổi này là nhạy lắm mà chị cứ không nghe em cơ. Còn Mợ Cả mở mắt long sòng sọc đứng tựa vào cột nhà nhìn tôi như muốn ăn tươi nuốt sống. Từ hôm đó, bà Sáu không cho tôi động vào việc gì, chỉ thi thoảng tôi mới phải cầm chổi quét cái sân một chút. Sáng sáng, con Son lại tất tả đi chợ sớm mua một con cá chép lớn để nấu cháo cho tôi ăn. Bà Sáu giục tôi, ăn nhiều vào thì cháu bà mới khỏi được, ăn đi. Cậu Hải đang đi làm, nghe tin tôi có bầu cũng vội chạy về. Tối đó, tôi nghe có tiếng cãi vã ở buồng cậu Mợ, tôi khẽ thở dài mệt mỏi. Từ ngày tôi có bầu, tôi cũng được ông gọi lên ăn cơm cùng với cả nhà. Tôi sợ hãi, ăn chẳng dám ăn, bởi Mợ Cả đang ngồi đó lườm quýt tôi không ngừng. Mợ bảo, bà, từ mai con xin phép ăn trong phòng, ngồi ăn chung với cảnh ăn người ở, con không nuốt nổi. Ông đập bàn, bảo làm sao mà không nuốt nổi. Không ăn được thì nhịn đi chứ, cái nhà này không có cái kiểu phải hầu cơm tận giường đâu. Bố sao bố cứ làm khó dễ con như thế nhỉ? Tôi không làm khó ai cả, tôi ăn được thì chị ăn được, nhưng nhìn mặt nó con thấy buồn nôn lắm. Thế thì chị khỏi ăn, mời chị về phòng cho sao bố cứ bênh người ngoài chằn chọc thế, con mới là con dâu của cái nhà này cơ mà. Khi nào chị đẻ được như nó rồi tôi bênh chị. Mợ Cả nghe ông Ngọc nói vậy thì nghẹn cứng họng. Mợ hậm hực xô ghế đứng dậy, cậu Hải thấy vậy cũng vội đuổi theo dỗ dành vợ. Tôi nuốt bát cơm mà nghẹn ứ nơi cổ họng, có phải chỉ cần tôi sinh cho nhà họ một đứa con thì tôi sẽ được về với nội hay không? Ở đây tôi thấy ngột ngạt quá, nhưng nhìn Mợ Cả tôi lại sợ, liệu rằng tôi có thể bình an mà sinh ra nó không? Buổi sáng hôm sau tỉnh dậy, tôi liền ra quét sân, con Son lúc này cũng đã dậy, mặt nó non vui vẻ lắm. Nó lại nấu cháo cá chép cho tôi ở dưới bếp. Tôi quét sân xong buông chổi đi về phía nó đang ngồi rồi hỏi, Son có chuyện gì mà hớn hở thế? Nó đẩy củi vào bếp bình thản đáp, ngày nào em chả vui hả chị, mà cháo cá chép em nấu đây, tí chị bê lên ăn một bát đi nhé, lát nữa em phải chạy đi mua ít đồ cho ông. Son cứ để đấy, lát tôi tự ăn được. Con Son rút bớt củi ra khỏi bếp rồi đứng dậy chạy đi. Tôi ngồi xuống giở nắp nồi cháo, mùi cháo thơm bốc ra ngào ngạt. Tôi đang định nhổm dậy lấy cái bát để múc cháo thì có tiếng Mợ Cả phía sau làm tôi giật mình, gớm nhỉ, đã làm gì chưa mà ăn rồi? Tôi lắp bắp, dạ mợ, còn quét chân rồi ạ. Mợ Cả nhìn chằm chằm vào bụng tôi rồi đá mạnh vào chân tôi một cái. Mợ rít lên, thứ bẩn thỉu, mau đẻ con xong rồi cút đi cho khuất mắt tao. Nói xong Mợ hất nguyên nồi cháo sôi sùng sục xuống chân tôi rồi đổ cả túi muối lên. Sau đó Mợ bình thản nói lớn, ối giời ơi, có mỗi cái việc múc cháo ra mà ăn cũng không xong, đổ hết ra ngoài rồi, đúng là đồ ăn hại. Phía trên nhà, bà Sáu nghe tiếng Mợ thì chạy xuống nhìn thấy cháo tung tóe, bà giận dữ quát lên, Xoan, mày múc cháo kiểu gì đấy? Tôi thở dài, lý nhí nói, con xin lỗi bà, con lỡ tay. Vỗ tay cái gì, hốt hết đổ đi, rồi xem trong nồi còn tí nào thì ăn, không thì bới cơm mà ăn. Dạ. Bà bực cả nhìn tôi cười khẩy rồi bỏ đi. Tôi nhìn cái chân sưng tấy của mình khẽ thở dài, không biết cuộc đời mình còn phải sống trong cái cảnh này đến bao giờ nữa. Hai chân tôi đỏ rực, không khóc nổi, chỉ thấy trong lòng nguội lạnh vô cùng. Mấy hôm nay không hiểu cậu cả nói gì với Mợ mà Mợ trở nên dễ tính hơn nhiều. Trong bữa cơm, Mợ gắp cho tôi một miếng cá gió to lại còn dịu dàng nói, mày ăn đi. Thực ra thì Mợ cũng như bao người con gái khác thôi, chả thích san sẻ tình cảm của chồng đâu. Nhưng mà hôm nay nghĩ đi nghĩ lại Mợ nghĩ thông rồi, mày mà có chữa cũng là phúc phần của cậu cả mà. Mợ thì thương cậu nên phúc phần của cậu cũng là phúc phần của Mợ thôi, thì Mợ cũng chấp nhận vậy. Nghe Mợ Cả nói ngọt xớt mà tôi thấy rùng mình, bởi không hiểu sao tôi cứ có một nỗi bất an dấy lên trong lòng. Ông Ngọc và bà Sáu nghe Mợ Cả nói vậy thì cũng lấy làm ưng ý lắm. Bà bảo, còn nghĩ được như thế là tốt, nó cũng mang giọt máu của chồng con chứ của ai, sau này đẻ ra thì cho nó gọi con bằng mẹ là được. Cậu cả đang ngồi bên cạnh Mợ, lâu lâu gắp cho Mợ đôi ba miếng thịt rồi còn hỏi han quan tâm vô cùng. Cậu cả thế kia, bảo sao Mợ Cả không tin, nếu là tôi có khi tôi cũng mù quáng tin cậu. Trước mặt tất cả mọi người, cậu đều tỏ ra lạnh nhạt, đều tỏ ra như tôi không tồn tại, chỉ quan tâm tới mình vợ. Vậy mà tối đến cậu lại hùng hục ân ái với tôi. Tôi hận Mợ Cả thì ít mà thấy tội nghiệp cho Mợ thì nhiều. Cùng phần phụ nữ với nhau, tôi cũng đôi chút hiểu được cái cảm giác của Mợ. Mợ không đẻ được, ngày nào cũng phải nghe chỉ chiết, rồi lâu dần Mợ mới sinh ra khó tính, khó nết. Rồi vì quá yêu cậu cả nên mới sinh ra ích kỷ, ghen tuông mù quáng như vậy. Nhưng nói sao thì nói, dù có thấy tội nghiệp Mợ thì tôi vẫn chẳng ưa nổi Mợ, bởi tôi cảm thấy mình cũng chẳng đến nỗi gây ra tội tình gì mà Mợ lại ác với tôi đến thế. Mấy ngày sau,
Mợ trở nên thoải mái với tôi lạ thường. Mợ dường như không để ý gì đến tôi nữa mà để tôi sống yên ổn. Con Son vẫn đều đặn nấu cháo cho tôi vào mỗi buổi sáng. Bụng tôi cũng ngày một to lên. Đến tháng thứ 4 thì đã nhô cao. Bà Sáu nhìn bụng tôi hài lòng nói, bụng nhọn như thế này thì chỉ có là con trai thôi. Thế là nhà mình có người lo hương hỏa rồi. Ông Ngọc cũng gật gù tán thưởng. Nào, nhà mình thì chỉ có con trai thôi. Tôi một lúc đẻ 2 thằng là bà biết rồi đấy. Còn Soan, cố sinh cho cậu một thằng con trai rồi tha hồ mà ăn sung mặc sướng, nghe chưa? Tôi nghe ông nói vậy thì rụt rè hỏi. Dạ, ông, nếu con sinh xong có được xem như là trả hết nợ không ạ? Tôi đã nghĩ kỹ rồi, con tôi sinh ra sẽ được xem như là báu vật trong nhà này. Nó sẽ được chăm sóc chu đáo, còn tôi sẽ xin về để ở với nội tôi. Nội tôi đã già yếu lắm rồi, cứ để nội thui thủi trong nhà một mình như thế lại thêm bệnh tật nữa. Thật lòng tôi không yên tâm chút nào. Nghe tôi hỏi vậy, ông Ngọc vội thu lại nụ cười. Thế mày không muốn ở đây với ông bà? Nhà này đã để mày thiếu thốn cái gì đâu. Mày ở đây hầu hạ ông bà còn sướng hơn về quê nhặt cá gấp mấy lần ấy chứ. Dạ, con đội ơn ông bà, nhưng nhà con còn có bà già yếu không ai chăm sóc, con ở đây hưởng phúc thật không chọn đạo hiếu. Ông Ngọc thở dài, đưa mắt nhìn bà Sáu. Bà Sáu hiểu ý vội bảo, mày cứ dưỡng thai cho tốt, chuyện đó sau này bà tính cho mày mà. Mày ở đây tháng nào bà trả gửi tiền về cho nội mày, không phải lo đâu. Dạ, con đội ơn bà. Thế nhưng, cái ngày mà tôi mong chờ mãi mãi chẳng bao giờ đến. Tối hôm đó con Son hầm cho tôi một bát canh gà, bảo tôi uống đi rồi đi ngủ. Tôi uống xong thì nằm xuống giường thiếp đi. Bỗng nửa đêm, cơn đau nhói ở bụng chuyển xuống khiến tôi giật mình tỉnh dậy. Những cơn đau như cắt da cắt thịt ngày một rõ, trán toát mồ hôi lạnh. Tôi lẩm bẩm, ngày hôm nay tôi có ăn gì lạ đâu, sao lại đau bụng được cơ chứ? Nghĩ vậy, tôi gượng dậy đi ra bàn để rót cho mình một cốc nước ấm. Nhưng vừa đi được mấy bước, một cơn đau lại thúc lên khiến cho tôi tối tăm mặt mũi. Hai chân như bị ai rút hết sức lực, tôi ngã khuỵu xuống sàn nhà, mặt tôi tái mét vì những cơn đau. Tôi từ nhỏ đã thường xuyên bị đánh, bị ngã, nhưng chưa bao giờ tôi thấy đau như lúc này, cảm giác ruột gan như bị ai đó nắm lấy kéo ra ngoài. Trong vô thức, tôi nhìn xuống bụng, một dòng máu nóng ấm ập ra từ phía dưới khiến cho tôi hãi kinh. Tôi hét lên bằng cả sức lực của mình, có ai không? Cứu với! Tiếng hét của tôi vang lên giữa đêm tĩnh mịch, có tiếng chó sủa râm ran rồi có tiếng gọi nhau ý ới bên ngoài. Bụng tôi vẫn đau khủng khiếp, chưa bao giờ tôi lại sợ cái chết như lúc này. Nếu tôi chết đội tôi sẽ phải làm sao đây? Tôi cắn răng gào lên, có ai không? Lúc này ý chí sống của tôi mạnh mẽ như chưa bao giờ có. Tôi cố gắng lết ra cửa mở tung cánh cửa phòng ra rồi lại gào lên, cứu tôi với! Gào xong tôi gục xuống ở bậc thềm, thở thoi thóp, máu ở thân dưới vẫn không ngừng chảy. Con Son là người chạy đến đầu tiên thấy tôi như vậy, nó run rẩy nhào đến, chị Soan, chị làm sao thế này? Rồi nó thấy máu từ người tôi chảy ướt đẫm cái quần thô màu nâu nhạt, máu kéo lê từ giữa phòng ra đến tận bậc cửa. Con Son cũng hét toáng lên, ông bà ơi, chị Soan! Ông Ngọc cũng lập cập chạy đến thấy tôi như vậy, ông nghiến răng, thằng Sáu chạy đi kêu thầy lang nhanh lên. Rồi ông bảo con Son đỡ tôi lên giường. Lúc này bà Sáu một tay bấm tóc một tay xách cái quần lụa chạy đến giường tôi, mặt mũi của bà tái xanh, bà sờ bụng tôi, hỏi dồn, sao rồi? Trời ơi là trời! Mày làm gì mà ra nông nỗi này hả trời ơi? Cháu tôi! Một lúc sau, thầy lang cũng tới, tôi được cầm máu và cho uống vài viên thuốc đen kịt nồng mùi thuốc nam. Thầy lang bắt mạch cho tôi, cả nhà xúm lại hồi hộp chờ đợi. Thầy lang nhìn tôi thở dài rồi bảo, không giữ được đứa bé. Cả nhà bớt đau buồn. Bà Sáu như không tin vào tai mình, bà hỏi lại thầy, xem kỹ lại được không ạ? Hồi chiều vẫn còn bình thường, sao giờ lại thế này? Có lẽ chuyện này khiến gia đình không chấp nhận được, nhưng đây là sự thật, cô đây đã bị sẩy thai, chắc là do ăn nhầm phải cái gì rồi. Bà Sáu nghe xong thì bùn rùn chân tay, bà ngồi phịch xuống cái ghế cạnh đó. Thầy lang vẫn đều giọng nói, tạm thời phải nghỉ ngơi đã, còn việc mang thai chắc phải đợi hơn năm nữa mới mong có được thôi. Để tôi bốc cho ít thuốc uống vào cho nhanh lành. Tôi nằm đó, biết mình đã mất con, nước mắt tôi vô thức rơi xuống ướt đẫm gối. Mới hôm qua vẫn còn một sinh linh bé bỏng trong bụng tôi, thế mà giờ chẳng có gì nữa. Tôi vô thức đưa tay lên xoa bụng, đứa bé vậy mà bỏ tôi đi sớm quá. Nỗi đau trong lòng choáng lấy tôi, nỗi đau thể xác nào đâu sánh được với nỗi đau mất con. Ông Ngọc thở dài rồi đứng dậy rời khỏi phòng. Trước khi đi ông còn dặn con Son trông chừng tôi, mợ cả là đứng đó nở một nụ cười kỳ dị. Đầu tôi bỗng lóe lên một suy nghĩ, có lẽ nào là mợ hại tôi. Môi tôi run lên vì sợ hãi, mợ cả là một người đàn bà độc ác, mợ còn ghét tôi, nhưng sao mợ phải làm đến mức này? Chẳng phải tôi đã nói sinh con ra sẽ đưa cho mợ nuôi còn tôi sẽ rời khỏi đây hay sao? Tại sao mợ lại làm như thế với tôi? Nếu mợ không muốn tôi sinh con cho cậu cả, tại sao ngay từ đầu mợ lại đồng ý để bà rước tôi về đây? Tôi nhìn những gương mặt xa lạ xung quanh mình rồi run rẩy nắm chặt bàn tay. Ở đây tôi chẳng được xem là người, tôi còn chẳng bằng một con chó, con gà,
chúng nó còn có người cho ăn xong chỉ nằm phơi nắng, còn tôi dù đã làm quần quật hầu hạ từ thể xác đến tinh thần cho họ, mặc cho người ta giày xéo vẫn chẳng được một ngày yên ổn, đến đứa con mà họ mong chờ cũng bị tước mất. Nghĩ đến đây, tôi lại ôm mắt khóc nức nở. Con Son vừa ôm tôi an ủi, chị Soan, chị đừng khóc nữa, chị đang yếu lắm, chị cứ khóc như vậy thì kiệt sức mất, thầy lang đã dặn rồi, chị phải nghỉ ngơi cho tốt. Nhìn con Son, nó cũng như tôi, phải hầu hạ người ta, làm trâu làm ngựa, mặc cho người ta đánh đập, nhưng chí ít nó vẫn là con gái, vẫn giữ được tấm thân trong sạch chứ không phải như tôi. Tôi khóc nấc lên, Son ơi, tôi mất con rồi. Bà Sáu đã đưa thầy lang về, còn mợ cả ở đó thấy tôi khóc, mợ cau mày bảo, thôi im đi, nhức đầu quá. Có mỗi đứa con cũng không giữ được, vô tích sự, cái loại mày đúng là nuôi cho tốn cơm. Nói xong mợ cười khẩy rồi rời đi. Tôi nhìn theo bóng mợ mà lòng đau thắt lại, con của tôi nó có tội tình gì cơ chứ. Sau khi bị sảy thai, tôi lại phải dọn về căn buồng cũ, vì cơ thể đang yếu nên tôi được nghỉ ngơi mấy tháng không phải làm việc nhà. Đêm nào tôi cũng khóc, người thì gầy dập đi. Con Son ngày nào cũng đến thăm động viên tôi. Mấy tháng sau, tôi lại làm việc nhà. Ông Ngọc gọi tôi lại bảo, chuyện vừa rồi ông cũng lấy làm tiếc lắm, nhưng nợ của mày vẫn phải trả. Ông đã hỏi thầy lang rồi, chỉ cần uống thuốc thầy kê nửa năm là đã có là được rồi. Giờ ngày nào mày cũng phải uống thuốc đều đặn, nghe chưa? Tôi nghe đến đây thì thoáng sợ hãi, tôi biết cơ thể của mình vẫn đang yếu lắm, làm sao mà có bầu nhanh như thế được. Ông Ngọc thấy tôi im lặng mãi mà không nói thì quát, sao mày không nghe ông nói gì à? Tôi giật mình sợ hãi trả lời, dạ vâng. Giờ thì đi cho vịt ăn đi. Tôi cầm cái thúng để ra vớt bèo vừa đi vừa miên man suy nghĩ không ngừng. Bỗng có tiếng gọi, Soan phải không? Là cậu Út về lúc nào tôi không biết, thấy cậu gọi tôi vội chạy đến. Cậu Út đưa mắt nhìn tôi một lượt rồi bảo, nghe bảo mày làm mất con rồi à? Dạ, cậu Út là người tôi ít tiếp xúc và gặp nhất trong nhà này. Nghe nói cậu đi học trên thành phố, được tiếp xúc với văn hóa hiện đại nên cậu sống phóng khoáng lắm. Tôi ước gì mình cũng được như cậu Út, được đi đây đi đó mở mang tầm mắt. Cậu Út vẫn nhìn tôi chằm chằm, tôi đành lên tiếng trước, cậu Út có dặn gì tôi à? À, không, Soan làm gì thì làm đi. Vâng, cậu. Tôi ngồi bên bờ ao vớt bèo, nước ao bắn lên làm ướt chiếc áo nâu sòng mà tôi mặc. Tôi không quan tâm vẫn chăm chút vớt cho đầy thúng để về nhanh còn nấu cơm phụ con Son. Tôi không biết rằng ở gần đấy cậu Út vẫn đứng nhìn tôi không chớp mắt. Buổi chiều, khi tôi đang thổi cơm trong bếp thì lại gặp cậu Út. Tôi đang cúi xuống thổi lửa để nấu cơm. Cái áo nâu cũ đã rách bươm của tôi khiến cổ áo rộng thùng thình. Khi tôi cúi xuống sẽ để lộ phần ngực lấp ló. Nhưng bình thường trong bếp chỉ có tôi và con Son nên tôi cũng không để ý. Lúc tôi đang lúi húi thì cậu Út bước vào. Tôi cứ ngỡ là con Son nên vừa thổi vừa nói, Son đã ướp thịt chưa, để tôi xào cho kịp giờ cơm. Thấy nó không trả lời nên tôi mới ngước mặt lên nhìn thì giật mình nhận ra cậu Út đang đứng đó nhìn tôi chằm chằm. Tôi bối rối nói, dạ, cậu, con cứ tưởng là con Son. Son cứ nấu cơm đi, tôi vào lấy ít đồ. Tôi lấy làm lạ, trong đêm thì có đồ gì của cậu mà cậu phải vào lấy, nhưng cũng không dám hỏi nhiều, lại cặm cụi thổi lửa. Đến khi lửa cháy ngẩng mặt lên vẫn thấy cậu đứng đó nhìn mình chằm chằm. Lúc này tôi mới nhận ra cái cổ áo rộng tênh hanh của mình, vội lấy tay túm lại rồi ngượng ngập quay đi chỗ khác. Cậu Út cười, tôi có ăn thịt Soan đâu mà Soan sợ tôi thế. Dạ em không có ạ. Cậu Út bỗng đến gần rồi hỏi tôi, thế dạo này anh cả có hay qua chỗ Soan không? Tôi lắp bắp không biết phải trả lời sao cho phải. Chuyện tế nhị này đâu phải là chuyện cậu Út nên hỏi. Tôi thấy cậu vẫn đứng đó chờ nên tôi đành thật thà bảo, dạ không ạ, con mới sẩy nên thầy lang dặn phải kiêng. Kiêng được là tốt. Dạ, con xin phép ra ngoài hái rau. Thôi đi đi. Tôi viện cớ rồi chạy nhanh ra ngoài, bỏ lại đằng sau khuôn mặt kỳ lạ của cậu Út. Cậu Út khiến tôi có chút sợ hãi, nhưng tôi nhanh chóng gạt ngay cái suy nghĩ ấy đi. Chắc là cậu thấy tôi đáng thương nên mới hỏi thăm vậy thôi. Buổi tối, sau khi uống hết bát thuốc đắng ngắt, tôi bê nước lên rửa chân cho mợ cả. Cơ thể tôi dạo này đã khỏe hơn nhiều, cũng ăn được hơn, nỗi đau đớn cũng đã dần nguôi ngoai trong lòng. Phần vì công việc nhà cuốn tôi từ sáng sớm tinh mơ đến tối mịt vắt kiệt sức lực của tôi nên tôi không có thời gian để suy nghĩ nhiều. Phần vì tôi đã dần dần chấp nhận số phận của mình, tôi đâu còn sự lựa chọn nào khác. Thôi thì cố gắng có một đứa con cho xong việc của mình. Mợ cả thấy tôi vào thì cười nhạo, tưởng mày có nhiều mưu mẹo thế nào, muốn trèo cao thế nào, hóa ra cũng chỉ có đến thế, mỗi đứa con cũng không giữ được. Tôi im lặng không đáp, những lời nói này của mợ tôi đã nghe đến thuộc lòng. Mợ cả thấy tôi im lặng thì tát vào mặt tôi khiến tôi ngã ra đất. Mợ lại rít lên, mày khinh tao à? Nói mà không thèm trả lời. Con không dám thưa mợ. Mày không dám à? Cái đồ nhà quê này, dạo này mày không ăn đòn nên lì phải không? Vừa nói vừa tiến đến giẫm vào tay tôi, đôi guốc mộc cứng khiến tôi đau điếng. Mợ trợn mắt nghiến răng dồn sức mà giẫm, tôi đến khi tay tôi rớm máu mới buông ra. Mợ cười, cho chừa cái tội tao nói mà dám làm lơ.
Giờ thì cút đi cho đỡ bẩn mắt tao. Tôi đau đến rơi nước mắt, run rẩy bê chậu nước đi ra ngoài. Tối đó, bàn tay đau đớn khiến tôi không tài nào ngủ được. Đang nằm chằn chọc trên giường thì có tiếng cửa cạch mở. Tôi cứ nghĩ là con Son, bởi thi thoảng nó cũng sang tầm giờ này để xem tôi có còn bị đau bụng và chảy máu hay không. Nhưng không phải con Son mà là một dáng người cao lớn hơn. Tôi hơi hoảng vội nhổm dậy hỏi, Son phải không? Có phải Son không? Bóng người vẫn im lặng không trả lời, rồi miệng tôi bị một bàn tay to lớn bịt chặt. Tôi nghe tiếng thì thào, im nào, đừng có la lớn. Là cậu Út, sao cậu Út lại vào phòng tôi giờ này? Tôi ú ớ không nói được câu gì. Trong ánh trăng lờ mờ, tôi nhìn thấy khuôn mặt tuấn tú của cậu Út, tiếng cậu lại vang lên, chiều tôi đi xoan, sau này muốn gì tôi cũng chiều xoan, tôi thích xoan lắm. Cậu Út nói vậy là sao? Tôi đưa bàn tay đau nhức của mình lên cố gắng gỡ tay cậu ra khỏi miệng, nhưng tay cậu cứng như thép không thể nào gỡ ra được. Lúc tôi chưa định thần được chuyện gì thì cậu Út đã nắm lấy cổ áo tôi xé toạc. Tôi sợ hãi gào lên ú ớ, hai chân đạp loạn xạ. Cậu Út cười, thôi nào, tôi biết xoan chỉ giả vờ chống cự thôi đúng không? Ngoan chiều tôi đi rồi xoan muốn gì cũng được. Tôi cảm nhận được hơi thở nóng bức của cậu vào mặt tôi, đầu óc tôi hoảng loạn, tôi cố gắng vùng vẫy để thoát ra. Nhưng tay tôi đang bị thương cộng với sức khỏe vẫn chưa bình phục nên tôi cứ như một con cá mắc cạn, càng giãy giụa càng bị cậu Út giữ chặt hơn. Chỉ một lúc tôi đã bị trói nghiến lại, miệng bị tùy tiện nhét một miếng rể. Cậu Út nhìn tôi hài lòng nói, xoan đẹp quá. Thật uổng khi mẹ tôi mua xoan về cho anh hai thế mà không biết hưởng. Nói xong cậu lao vào tôi như một con thú đói mồi. Quần áo tôi bị giãy tơi tả, tôi vừa giãy giụa vừa khóc nghẹn ngào, thân dưới còn chưa hồi phục khiến tôi đau như chết đi sống lại. Nước mắt tôi ứa ra, thấy tôi như khúc gỗ. Cậu Út gần xong còn trong chóng gì đâu mà làm giá. Khôn ngoan thì chiều tôi đi, đúng vậy tôi đã là đàn bà từ lâu. Một người đàn bà mặc cho người ta muốn chà đạp như thế nào cũng được, những cơn đau khiến tôi càng thêm tỉnh táo. Cậu Út là người mà tôi kính trọng nhất trong nhà này, cậu học cao hiểu rộng là ước mơ mà tôi luôn hướng tới, nhưng thật không ngờ so với anh cậu thì cậu còn khốn nạn hơn. Người đàn bà của anh trai, một con ở, một người đàn bà vừa mất con mà anh cũng có thể hiếp được. Thấy tôi khóc cậu ôn dừng lại hỏi, đau à? Tôi ú ớ rồi gục mặt sang một bên. Cậu Út cười, gần chắc lần đầu sang đang ngại đấy thôi. Nói xong cậu lại lao vào hùng hục. Hơi thở gấp gáp của cậu hòa với tiếng rên rỉ làm tôi cảm thấy kinh tởm. Tôi kinh tởm chính bản thân mình, kinh tởm cái dục vọng thấp hèn của người đàn ông trước mặt mình. Tôi như khúc gỗ trợn trừng mắt nhìn cậu Út, nhưng cậu không quan tâm vẫn làm việc của mình. Xong xuôi cậu mới ngước mắt lên nhìn tôi, bắt gặp ánh mắt của tôi, cậu hãy cau mày tức tối. Cậu Út khó chịu đứng dậy mặc quần áo, thật là mất hứng, chơi với mấy con điếm còn thích hơn cô. Tôi mở to mắt ngạc nhiên, cậu Út còn qua lại với cả gái làng chơi. Tôi nhìn cậu với đôi mắt kinh hãi. Cậu đến gần tháo dây trói cho tôi, thấy tôi định hét lên thì cậu nói, cô định hét lên đấy à? Thương tình cô mới mất một đứa con nên tôi cũng nói trước, nếu cô mà hét lên thì người thiệt thòi chỉ có thể là cô thôi. Cô nghĩ xem ai sẽ tin cô, hay họ sẽ nghĩ cô dụ dỗ tôi, để xem bố tôi có đánh cô tuốt xác không. Đến lúc đó thì cái mạng cô cũng khó mà giữ được chứ đừng nói đến chuyện là về thắp cho bà cô nén nhang. Cậu Út vừa nói đều đều vừa cười mà tôi nghe như có ai đánh mạnh vào đầu tôi một cái. Tôi lắp bắp hỏi lại cậu nói sao cơ mà, bà tôi làm sao? Cậu Út nhìn tôi, đến lượt cậu ngạc nhiên, thế mẹ tôi chưa nói với cô à? Bà cô chết được hơn 1 tháng rồi, bệnh nặng mà, cũng phải thôi, phổi của bà ta cũng chẳng chịu nổi nữa đâu. Chuyện này có gì đâu mà lạ, nhà tôi cũng tốn mớ tiền để chôn cất bà cô đấy. Tôi run rẩy bỏ đến trước mặt cậu Út, đôi tay rớm máu nắm lấy vạt áo của cậu van nài, cậu lừa tôi đúng không? Cậu nói cậu lừa tôi đi, tôi xin cậu. Cậu Út nhìn tôi bằng ánh mắt tội nghiệp, tao lừa mày làm gì? Không tin ngày mai hỏi mẹ tao là biết. Nói xong cậu bỏ đi để tôi ngồi đó với cơ thể trần truồng và đôi mắt trống rỗng. Tôi phải về thăm bà của tôi sao có thể chết được, bà vẫn còn khỏe lắm cơ mà. Tôi nhìn quanh nhà, chiếc giường nội hay nằm đã không còn thấy đâu nữa. Cái xào treo mấy bộ quần áo bà ba của nội vẫn nằm chồng chơ ở đó, nhưng quần áo thì không thấy đâu. Nội đi thật rồi sao? Thế là cậu Út đã không lừa tôi. Tôi quỳ xuống khóc thật to, nước mắt đặc quánh chảy ra từ đôi mắt đã mệt nhoài của tôi. Tiếng khóc của tôi khàn khàn vang lên trong buổi sớm mai hiu quạnh. Nội ơi, con về rồi đây, nội ơi. Đến việc gặp nội trước lúc nhắm mắt xuôi tay mà tôi cũng không làm được. Tại sao người ta lại ác với tôi và nội như thế? Có phải sinh ra nghèo khổ là một cái tội hay không? Khổ thân nội tôi, chắc đến lúc chết nội vẫn mong ngóng đứa cháu gái về thăm mình. Tiếng khóc của tôi cất lên thê lương và day dứt như thế cho đến khi có tiếng gọi, con Xoan phải không? Phải con Xoan không? Tôi quay người lại, là cô Hiền, hàng xóm cách nhà tôi một dàn dừa. Thấy đúng là tôi, cô vội mở cửa đi vào. Tao nghe tiếng khóc đoán là mày về, thế đi lấy chồng xong là mất dạng luôn thế hả con? Nội mày trông mày mãi. Tôi gạt nước mắt, run rẩy nói, con không kịp nhìn nội lần cuối. Cô Hiền ơi,
bà cháu mày đúng là cái số khổ, sao giờ mới về? Không hay tin gì hay sao? Bữa mẹ chồng mày có gáy, đưa tiền cho tao nhờ chôn cất bà. Tao có hỏi mày mà bà bảo mày đang bầu, không về được, người giàu người ta hay kiêng, nên tao cũng chẳng hỏi, chỉ tội nội mày cứ hỏi mày suốt. Tôi khóc rấm rứt, tôi nghĩ đến khuôn mặt giàn nua, khắc khổ của nội. Mỗi lần nhìn ra phía đường, tôi về nhà chồng, nghĩ đến cảnh nội chẳng thể nào nhắm mắt xuôi tay để lo cho cháu gái. Cô Hiền nhìn xuống bụng tôi rồi ngạc nhiên hỏi, thế mấy tháng rồi mà bụng vẫn phẳng lì như thế này? Cháu sẩy rồi cô ạ. Nghe tôi trả lời, cô Hiền thoáng lặng đi, rồi cô như sực nhớ ra điều gì, vội đứng dậy lục lọi trong góc nhà, đưa cho tôi một gói nhỏ. Cái này bà cụ dặn khi nào mày về thì đưa cho mày dùm bà ấy. Tôi đón lấy, run run mở ra xem, bên trong là một xấp tiền. Cô Hiền thở dài, cái này hình như là nhà chồng bay đưa cho bà để bà đi khám bệnh mà bà không khám, cứ cất đấy, bảo là của con Soan, đến là khổ, cuối đời được hưởng tí phúc mà chẳng dám hưởng. Mắt tôi nhòe đi, nội tôi mất rồi, số tiền này tôi cũng chẳng cần nữa. Bỗng tôi nhớ đến nhà chồng, căn nhà như địa ngục đó, khiến tôi rùng mình. Ngoài kia, mặt trời đang nhô lên cao, giờ này chắc con Son đã dậy băm bèo, nó sẽ vào phòng gọi tôi dậy, nó sẽ phát hiện ra tôi không có ở đó, rồi mở cả, cũng sẽ biết, rồi ông Ngọc bà Sáu cũng sẽ biết, họ sẽ cho người đến đây để bắt tôi về, tôi sẽ bị đánh đến chết mất. Không được, tôi phải trốn đi thôi. Nội mất rồi, tôi chẳng còn vướng bận gì nữa, tôi không thể quay lại nơi địa ngục đó. Tôi đứng phát dậy, thắp cho nội nén nhang rồi khấn, nội ơi, nếu nội thương con thì phù hộ cho con tai qua nạn khỏi, nội nhé. Khấn xong, tôi bảo cô Hiền, giờ con phải đi, nhờ cô thi thoảng qua thắp cho nội nén nhang cô nhé. Nói xong, tôi đưa cho cô Hiền một ít tiền rồi tất tả bỏ đi. Số tiền mà nội để dành cho tôi sẽ dùng để làm lại cuộc đời. Tôi cứ nhằm hướng thành phố mà chạy. Ánh nắng buổi sớm mai rực rỡ trải dài trên con đường đất, phía xa xa, tiếng cười nói huyên náo của những người đi chợ khiến tôi bừng tỉnh. Tôi cắn môi, chạy thật nhanh về phía trước, chạy thật nhanh về cuộc đời mới đang chờ mình. Câu chuyện hôm nay đến đây là kết thúc. Theo quý vị, cuộc đời Soan rồi sẽ ra sao? Gia đình nhà bà Sáu liệu có tìm được Soan hay không? Hãy chia sẻ với chúng tôi về ý kiến của quý vị vào phía dưới phần bình luận nhé. Còn bây giờ, xin cảm ơn quý vị đã dành thời gian lắng nghe. Hẹn gặp lại quý vị trong những câu chuyện hấp dẫn khác trên kênh. Tại khoa xét nghiệm của một bệnh viện thành phố, không khí khá tĩnh lặng nhưng có thể cảm nhận được sự hồi hộp của nhiều người đang chờ đợi kết quả xét nghiệm ADN. Các bệnh nhân và người nhà của họ ngồi lặng lẽ trong những hàng ghế chờ, ánh mắt thường xuyên hướng về phía quầy tiếp nhận kết quả. Cầm trên tay 2 mẫu xét nghiệm, bà Cúc tiến đến quầy và trao chúng cho các bác sĩ, nhờ họ tiến hành xét nghiệm ADN. Bác sĩ hẹn 5 ngày sau có kết quả. Bà quay trở về trong ánh mắt đầy lo âu. Bà hy vọng kết quả này sẽ giúp giải quyết những câu hỏi mà bà đang băn khoăn. Đang chuẩn bị đi về thì bà Cúc vô tình nhìn thấy một người, trạc tuổi bà, đang ngồi ở hàng ghế chờ, ánh mắt bà ấy đầy suy tư. Bà Cúc tiến lại gần và lân la hỏi, chị đang chờ kết quả à? Bà ấy ngước lên nhìn bà Cúc rồi thở dài, vâng. Sao chị nhìn có vẻ lo lắng vậy? Chị sợ kết quả không được như mình nghĩ ạ. Bà ấy không nói gì, đôi mắt u sầu hướng về khu vực trả kết quả. Thấy vậy, bà Cúc tỏ ra quan tâm, có chuyện buồn trong lòng chị cứ tâm sự với tôi, đừng ngại. Tôi và chị không quen biết gì nhau nên không sợ chuyện bị lộ đâu. Chị cứ coi tôi như người bạn tâm sự đi, tôi hứa sẽ giữ bí mật cho chị. Sau một phút suy nghĩ, nhìn thấy bà Cúc cũng thật thà, người đàn bà ấy mới nói, tôi khổ lắm bà ạ. Con trai tôi lấy vợ đã 15 năm, 2 vợ chồng chúng nó khó khăn lắm mới đẻ cho tôi được một thằng cháu đích tôn. Vậy mà dạo gần đây, tôi nghe phong phanh khi 2 vợ chồng nó cãi nhau thì biết được là đứa cháu mà tôi luôn yêu thương, cưng chiều này không phải là cháu nội ruột của tôi. Nghỉ một lúc, bà ấy lại tiếp tục nói, con dâu tôi cũng là một đứa hiền lành, chăm chỉ, lại biết yêu thương chồng con, tôi không nghĩ nó lại dám phản bội chồng nó đâu. Thế nên, tôi đã lén đi xét nghiệm xem 2 bố con nó có phải là bố con ruột không. Nếu đúng thì con dâu tôi đã bị oan và bị chồng nó hiểu nhầm, còn nếu sai thì tôi cũng không biết phải làm thế nào nữa bà. Thì bà tống cổ con nhỏ đó ra khỏi nhà chứ sao? Bà Cúc nói lớn là mấy người ngồi xung quanh đều quay lại nhìn bà. Thấy xấu hổ nên liên tục xin lỗi, tôi xin lỗi, tại tôi thấy tức thay cho chị đó. Chắc chắn là con dâu chị cắm sừng chồng nó rồi. Sao chị lại nói như vậy? Bà Cúc thở dài, chả giấu gì chị, tôi cũng đang đi làm xét nghiệm ADN cho con trai và cháu nội tôi. Tôi nghi ngờ thằng bé không phải là con của con trai tôi. Mà tôi hỏi chị này, cháu của chị nó có nét gì giống bố nó không? Không, nó là con trai mà nó giống mẹ lắm, không có nét nào giống bố nó cả. Từ khi đẻ ra đến nay, mấy người đến thăm thằng bé toàn nói vậy. Bây giờ nó đã 6 tuổi nhưng tôi cũng không thấy nó có nét gì giống con trai tôi hết. Vậy thì đúng rồi đó chị ạ, tôi chắc chắn thằng bé đó không phải là cháu nội của chị đâu. Con trai chị đã nuôi con tu hú rồi. Đúng lúc đó, bác sĩ đi ra trả kết quả.
Bà Cúc chào bà bạn mới quen để đi về. Trên đường về, bà không ngừng suy nghĩ về câu chuyện vừa rồi. Có khi nào đứa cháu nội của bà ở nhà cũng không phải là con trai của con bà không? 5 ngày nữa mới có kết quả. 5 ngày nữa thì sự thật sẽ được phơi bày. Dung, cô hãy cầu trời mà phù hộ cho đứa bé là cháu nội của tôi đi. Còn nếu không, cô cứ chuẩn bị tinh thần, tôi sẽ đuổi cổ cô ra khỏi nhà. Thứ đàn bà lăng loàn. Bà Cúc nghĩ đến cô con dâu thì vô cùng tức giận. Dung về làm dâu nhà bà Cúc đến nay đã được gần 3 năm. Con trai cô năm nay mới được 8 tháng tuổi. Trước khi đến với Lâm, con trai bà Cúc, thì Dung đã trải qua một vài mối tình. Trong đó có một mối tình sâu đậm với Đạt, nhưng hai người họ lại không đến được với nhau. Nhớ lại hôm đó, cái lần mà Lâm lần đầu gặp được Dung là vào một buổi chiều đông lạnh giá. Khi dòng người di chuyển hối hả trên phố thì một tai nạn bất ngờ xảy ra. Một người đàn ông bị ngã khỏi xe đạp và nằm bất động trên đường, máu chảy ra từ vết thương trên đầu. Dung đang trên đường về nhà nhìn thấy sự việc thì lập tức chạy đến để giúp đỡ. Cùng lúc đó, Lâm cũng đang trên đường đi làm về, tình cờ đi qua khu vực này, nhìn thấy đám đông tụ tập, anh nhanh chóng dừng xe đi đến chỗ đám đông xem có chuyện gì. Khi xuyên qua đám đông, anh nhìn thấy có một cô gái trẻ đang đỡ một người đàn ông, máu trên đầu ông ta không ngừng chảy, mọi người thì chỉ đứng xung quanh nhìn, còn Dung thì không ngừng hét, làm ơn gọi cấp cứu đi ạ, phải đưa người này đến bệnh viện gấp. Nhận thấy tình hình có vẻ nguy hiểm, Lâm nói lớn, mọi người hãy giãn ra đi để cho bệnh nhân có không khí. Đám đông bắt đầu lùi ra xa. Dung ngước lên nhìn Lâm, anh ơi, anh mau giúp tôi đưa người này đến bệnh viện đi ạ, ông ấy bị chảy nhiều máu quá. Tôi là bác sĩ đây, để tôi xem xét tình trạng của bệnh nhân. Khi thấy Dung đang ôm đầu nạn nhân, Lâm nói, cô hãy cố gắng giữ cho đầu của ông ấy ở tư thế an toàn và đừng để ông ấy di chuyển quá nhiều nhé. Dung làm theo chỉ dẫn của Lâm, vâng, tôi sẽ cố gắng. Sau khi sơ cứu cho người bị nạn xong thì xe cứu thương cũng vừa đến. Các nhân viên y tế chuyển nạn nhân lên xe, Lâm và Dung cũng nhanh chóng đi theo xe cấp cứu. Người đàn ông được đưa vào phòng cấp cứu. Trong khi chờ đợi xem người đàn ông đó có bị làm sao không thì Lâm và Dung ngồi nói chuyện với nhau. Lâm nhìn cô gái nhỏ nhắn trước mặt và nói, người cô dính hết máu rồi, cô về nhà thay đi, ở đây có tôi rồi. Dung hiền Lâm mỉm cười nhẹ nhàng nói, không sao, tôi muốn ở lại đây xem tình hình ông ấy thế nào rồi mới đi. Cô thật tốt bụng, thấy cô lo lắng cho ông ấy như vậy, mới đầu tôi cứ tưởng cô là người nhà của ông ấy đấy. Anh nói vậy làm tôi ngại quá, lúc đó may mà có anh, nếu không thì... Mà anh là bác sĩ ở bệnh viện nào vậy? Tôi là bác sĩ ở một bệnh viện tư cũng gần đây thôi, đây là danh thiếp của tôi. Nói rồi, Lâm lấy trong túi ra một tấm danh thiếp đưa cho Dung. Dung vui vẻ nhận lấy tấm danh thiếp từ tay Lâm, bác sĩ Nguyễn Văn Lâm, tôi là bác sĩ khoa nội. Nếu cô hay là người nhà có vấn đề gì liên quan đến sức khỏe cần tư vấn thì hãy gọi cho tôi. Vâng, cảm ơn anh. Đúng lúc đó, cửa phòng cấp cứu mở ra, bác sĩ bước ra và thông báo rằng bệnh nhân bên trong đã qua khỏi cơn nguy hiểm. Nghe vậy, Dung và Lâm mới thở phào nhẹ nhõm và cùng nhau rời khỏi bệnh viện. Khi đến cổng, họ chào tạm biệt nhau và đi theo hai hướng khác nhau. Cứ nghĩ rằng sẽ không bao giờ gặp lại nhau, nhưng dường như số phận đã an bài. Ngày hôm đó, khi đang làm việc, Dung bỗng dưng bị đau bụng dữ dội. Các đồng nghiệp nhanh chóng đưa cô đến bệnh viện để kiểm tra. Bệnh viện mà đồng nghiệp đưa cô đến lại là nơi mà Lâm đang làm việc, và thật tình cờ, người khám cho Dung lại cũng chính là Lâm. Không ngờ chúng ta lại gặp nhau sớm như vậy, bác sĩ Lâm Dung nói. Lâm mỉm cười đáp lại, đúng là trái đất tròn nhỉ, chúng ta có duyên với nhau đấy, cô có nghĩ như vậy không? Dung ngượng ngùng nói sang chuyện khác, bác sĩ Lâm à, tôi bị làm sao vậy? May mắn chỉ là một cơn đau dạ dày cấp tính thôi, không có gì nghiêm trọng. Tôi sẽ kê thuốc giảm đau và kháng viêm cho cô nhớ phải nghỉ ngơi và tránh căng thẳng nhé. Vâng, mà hình như cô đang giảm cân à, tôi thấy cô hơi gầy, trông thiếu sức sống. Ồ, không, tôi dạo này công ty tôi có dự án nên tôi cũng hơi bận. Tôi hiểu rồi, cô lo làm việc nên ăn uống nghỉ ngơi không điều độ còn hay thức khuya nữa, có đúng không? Chuyện này tôi nghĩ cô nên kiểm tra kỹ hơn đi, tôi thấy cô có dấu hiệu của suy nhược cơ thể nữa đấy. Làm gì thì làm cũng nên để ý đến sức khỏe của mình nhé. Dung cảm thấy rất ngại khi bị Lâm nói như vậy. Sau khi thăm khám xong, Dung chào Lâm và ra về. Trước khi về, Lâm không quên nhắc nhở Dung nhớ ở nhà nghỉ ngơi đầy đủ, ăn uống khoa học và tránh thức khuya, đặc biệt là phải đi tái khám đúng hẹn. Dung cảm ơn Lâm, nhận đơn thuốc từ anh rồi nhanh chóng rời khỏi phòng khám. Hôm sau, khi Dung đến bệnh viện tái khám, lần này Dung và Lâm đã thoải mái hơn khi gặp nhau. Biết bệnh tình của mình đã đỡ hơn nhiều, Dung cảm thấy rất vui, cảm ơn anh đã đưa ra những lời khuyên hữu ích giúp tôi mau khỏi bệnh. Lâm khiêm tốn nói, đó là trách nhiệm của tôi mà, công lớn là ở cô đấy. Chính vì sự thay đổi tích cực đó của cô nên bệnh tình mới thuyên giảm nhanh như vậy. Bác sĩ dù có giỏi đến đâu mà gặp bệnh nhân không nghe lời thì cũng chẳng làm được gì. Tôi rất vui vì cô đã lắng nghe tôi nói. Dung mỉm cười, vâng, anh nói đúng lắm ạ. Có điều này tôi cần phải nhắc nhở cô,
Sau khi khỏi bệnh rồi cô đừng chủ quan mà có lối sống như trước đây, dễ bị mắc lại lắm đấy. Về nhà cô phải ăn uống nghỉ ngơi hợp lý, tránh bị stress và nên luyện tập thể dục thể thao nhẹ nhàng để nâng cao sức khỏe nhé. Vâng, tôi biết rồi ạ. Cảm ơn anh, cảm ơn bác sĩ Lâm. Khi Dung định đứng dậy ra về, Lâm nhìn đồng hồ đeo trên tay và nói, cũng sắp đến giờ ăn trưa rồi, tôi có thể mời cô đi ăn được không? Cô đừng ngại, chỉ là bữa ăn trưa bình thường ở căng tin bệnh viện thôi, tôi cũng không có thời gian để đi ăn ngoài đâu. Thấy cũng đã đến giờ trưa, bụng lại đang đói, nhân tiện Dung cũng muốn cảm ơn bác sĩ Lâm nên đây sẽ là cơ hội thích hợp. Dung vui vẻ đồng ý, vâng, thế cũng được ạ, tôi sẽ chờ anh ở ngoài nhé. Cô đợi tôi một chút, tôi sắp xếp tí rồi ra ngay. Bữa ăn trưa của Dung và Lâm tuy ngắn ngủi nhưng rất vui vẻ, họ nói chuyện nhiều hơn, không chỉ về sức khỏe mà còn về cuộc sống và công việc. Dần dần họ nhận ra rằng mình có nhiều điểm chung và tình cảm giữa họ bắt đầu nảy nở. Thời gian trôi qua, Dung và Lâm dần dần trở nên thân thiết hơn, họ gặp nhau thường xuyên hơn và cùng chia sẻ niềm vui, nỗi buồn trong cuộc sống. Dung cảm thấy có một sự kết nối đặc biệt với Lâm, một cảm giác mà cô chưa từng trải qua trước đây. Trong khi đó, Lâm cũng bị cuốn hút bởi sự dịu dàng và thông minh của Dung. Dần dần, cuộc gặp gỡ tình cờ trước đó đã trở thành nền tảng cho một tình yêu sâu sắc và chân thành giữa họ. Lâm tỏ tình với Dung tại một quán cà phê nhỏ, không có nến, không có hoa, chỉ có sự chân thành mà Lâm dành cho Dung. Anh nhìn vào mắt cô, nói bằng giọng ấm áp, Dung à, từ lần đầu gặp em anh đã cảm nhận được một điều gì đó rất đặc biệt. Trải qua nhiều thời gian bên nhau anh biết rằng em chính là người mà anh muốn đi cùng suốt cuộc đời. Em có đồng ý làm bạn đời của anh không? Dung xúc động trước lời tỏ tình chân thành của Lâm, cô mỉm cười và gật đầu đáp lại, em đồng ý. Hai người ôm nhau trong niềm hạnh phúc giản dị và ấm áp. Thời gian trôi qua, tình yêu của họ ngày càng bền chặt, yêu nhau 2 năm thì họ quyết định về chung một nhà. Họ tổ chức một lễ cưới nhỏ ấm cúng với sự tham gia của gia đình và bạn bè thân thiết. Ngày cưới, cả Lâm và Dung đều rạng ngời hạnh phúc, gia đình, người thân và bạn bè đều gửi lời chúc phúc cho họ. Trong ngày cưới, trong không gian ấm cúng và tràn đầy niềm vui, mọi người tụ họp lại cùng chia sẻ niềm hạnh phúc của đôi uyên ương. Bố mẹ của Lâm và Dung xúc động phát biểu, gửi lời chúc phúc và hy vọng rằng hai con sẽ luôn yêu thương, thấu hiểu và đồng hành cùng nhau trong mọi thăng trầm của cuộc sống. Anh và cô nhìn nhau tay trong tay, cảm nhận sự ấm áp và tình yêu thương từ những người xung quanh. Họ biết rằng hành trình phía trước có thể sẽ có những thử thách, nhưng với tình yêu và sự ủng hộ của gia đình và bạn bè, họ tin tưởng rằng mình sẽ vượt qua tất cả để xây dựng được một cuộc sống hạnh phúc bên nhau. Cuộc sống hôn nhân của vợ chồng Dung Tính đến thời điểm này cũng được coi là viên mãn. Vợ chồng yêu thương và quan tâm nhau, mẹ chồng thì hiểu chuyện, mối quan hệ mẹ chồng nàng dâu vui vẻ, hòa thuận. Tuy nhiên, mọi thứ bắt đầu thay đổi khi Dung có con. Từ lúc đó, mẹ chồng cô trở nên sắc nét hơn, thường xuyên nói bóng nói gió và không còn thoải mái như trước nữa. Mà nguyên nhân khiến cho mẹ chồng Dung bắt đầu tỏ thái độ với cô có lẽ là từ khi cô Liên, hàng xóm, sang nhà cô chơi. Lúc đó con trai cô mới được 3 tháng tuổi, cháu chào cô Liên ạ, cô sang chơi với mẹ cháu ạ. Mẹ cháu đâu rồi? Dạ, mẹ cháu tôi đây. Bà Cúc từ trên lầu bước xuống, trên tay đang bế cháu nội, bà Liên mới sang đấy à? Vâng, tôi vừa sang, khiếp, từ khi có cháu nội là không thấy mặt bà đâu nữa nhỉ? Thì tôi bận chăm cháu mà, bà cứ có cháu đi rồi biết. Nói xong câu này, bà Cúc biết mình đã lỡ lời, cả xóm này ai cũng biết nhà bà Liên có một thằng con trai mà cậu ấy lại thuộc cộng đồng LGBT. Bà Cúc cảm thấy hối hận vì đã lỡ nói ra câu đó. Bà biết rằng dù bà Liên không nói gì nhưng chắc chắn là cảm giác không vui cho lắm. Bà Liên thoáng sững người nhưng rồi nhanh chóng lấy lại bình tĩnh và mỉm cười. Thằng bé được mấy tháng rồi bà? Được 3 tháng rồi bà ạ. Trộm vía thằng bé ngoan lắm. Thế cơ à? Nhanh nhỉ. Cái rông đẻ mà tôi sợ nhà bà kiêng cữ nên cũng chẳng dám sang. Không ngờ đã 3 tháng rồi cơ đấy. Bà bế nó lại đây cho tôi xem tí nào. Bà Cúc bế cháu nội lại cho bà Liên bế. Xem nào, cháu đích tôn của bà Cúc đây hả? Dễ thương quá nhỉ, mà da hơi ngăm. Bố mẹ nó ai cũng trắng mà thằng bé nòi nhà ai mà đen thế không biết. Cái bà này, nó là cháu nội nhà tôi. Không nòi nhà tôi thì nòi nhà ai vào đây nữa. Ôi, tôi xin lỗi, tôi chỉ một miệng nói vậy thôi, không có ý gì cả. Bỗng nhiên thằng bé khóc, bà Cúc gọi Dung đang ở trong bếp. Dung ơi, con ra cho thằng bé bú đi, hình như nó đói rồi. Dạ, con ra ngay đây mẹ. Dung rửa tay đi ra bế con, cô Liên ngồi chơi với mẹ cháu nhá. Cháu xin phép lên phòng cho thằng bé bú ạ. Cháu đi đi. Dung bế con lên phòng, bà Liên cứ nhìn theo mãi. Này, bà nhìn con dâu tôi gì mà kỹ thế? Cái Dung mới sinh có 3 tháng mà trông gọn nhỉ, y như là gái còn son. Bà Cúc nghe bà Liên khen con dâu thì cười tít mắt, bà nói với giọng đầy tự hào. Con dâu tôi đẹp sẵn rồi mà, nhìn vậy thôi chứ nó nhiều sữa lắm, mà nó cho con bú trực tiếp luôn.
không giống như mấy đứa thời nay sợ con bú trực tiếp ngực chảy xệ mà lúc nào cũng phải vắt ra đâu nhá. Bà Liên nhìn bà Cúc đầy ghen tị. Bà này, tôi nói chuyện này, nếu không phải thì bà bỏ qua cho tôi. Có gì thì bà nói thẳng đi, gì mà cứ rào trước đón sau như vậy chứ. Tôi thấy thằng cháu nội bà nhìn không giống thằng Lâm tí nào. Thằng Lâm nó trắng trẻo đẹp trai thế mà thằng bé, bà có thấy thế không? Bà Cúc xua tay. Ôi dào, 5-3 tháng à, nét nó sẽ thay đổi mà bà. Bây giờ không giống nhưng mà lớn lên sẽ giống đấy. Bà cũng đừng chủ quan, tôi thấy con dâu bà ngày xưa đi làm hay đi sớm về muộn lắm. Đi làm thì quần này áo nọ, trang điểm các thứ, với lại nó xinh đẹp như thế thiếu gì thằng đàn ông ngoài kia nhòm ngó chứ. Thì công việc của nó phải thế mà bà. Bà Cúc nói giúp cho con dâu. Bà cứ bênh con dâu đến mù quáng rồi đấy. Mấy lần tôi thấy nó còn được một người đàn ông đi xe hơi trở về tận nhà nữa cơ. Cử chỉ thì thân mật trông đáng nghi lắm. Vậy cơ á, thế ý bà là con dâu tôi, cháu nội tôi. Thấy bà Cúc đã bắt đầu dao động, bà Liên không nói gì mà đứng dậy xin phép ra về. Thôi cũng muộn rồi, tôi phải về đây, bà hãy suy nghĩ những lời tôi nói đi nhé. Bà Liên biết rõ tính cách của bà Cúc, một khi đã nghi ngờ điều gì thì bà sẽ tìm mọi cách để điều tra cho ra lẽ. Khi mối nghi ngờ đã nhen nhóm, bà Cúc sẽ không để yên cho đến khi mọi thứ rõ ràng. Lợi dụng điều này, bà Liên bắt đầu kích động bà Cúc, hy vọng là tạo ra mâu thuẫn giữa bà Cúc và con dâu. Bà Liên không có cháu nên bà ta ích kỷ và ghen tị khi thấy nhà bà Cúc vui vẻ hạnh phúc. Bà Liên khéo léo khơi gợi sự nghi ngờ trong lòng bà Cúc bằng những lời nói bóng gió và những hành động nhỏ nhặt. Bà Liên tưởng tượng ra cảnh mẹ chồng nàng dâu sẽ xảy ra tranh cãi như trên tivi thì cảm thấy rất hài lòng. Bà ta nghĩ mình không trực tiếp gây ra bất kỳ rắc rối nào vì tất cả chỉ là do bà Cúc tự biên tự diễn mà ra. Nếu sau này có chuyện gì xảy ra, bà Liên sẽ không phải chịu trách nhiệm vì bà ta đâu có nói ra điều gì cụ thể. Bà Cúc vốn nhạy cảm với bất kỳ điều gì liên quan đến con cháu, bà bắt đầu để ý đến Dung nhiều hơn. Vì chưa có điều gì là chắc chắn cho những nghi ngờ của mình nên bà Cúc vẫn giữ thái độ bình thường với Dung. Nhưng sống với những thắc mắc trong lòng khiến bà cảm thấy khó chịu và ngột ngạt. Bà quyết định không nghĩ đến điều đó nữa, điều đó sẽ khiến cho bà thoải mái hơn. Hôm nay, Quyên bạn của Dung đến chơi. Khi ngồi nói chuyện với bà Cúc, Quyên nhắc đến người yêu cũ của Dung. Bác này, sao cháu nhìn thằng bé con cái Dung cứ thấy giống một người nào đó mà cháu nhất thời chưa nghĩ ra. Giống bố nó chứ giống ai nữa. Không phải anh Lâm. Suy nghĩ một lúc, Quyên chợt lên một tiếng. Cháu nhớ ra rồi, giống anh Đạt. Đúng, thằng bé rất giống anh Đạt nhá. Đạt nào vậy cháu? Là anh Đạt, người yêu cũ của cái Dung ấy. Bọn cháu ngày xưa có chơi chung với nhau. Dung với anh Đạt ngày xưa yêu nhau lắm nhưng mà không hiểu sao lại chia tay rồi làm ai cũng tiếc nuối. Phải rồi, cháu có giữ tấm hình hồi nhỏ của anh Đạt đây này, để cháu mở ra cho bác xem. Quyên lấy điện thoại ra, mở một tấm hình của một đứa trẻ ngày xưa đưa cho bà Cúc xem. Bà Cúc xem xong thì giật mình vì cháu nội của mình rất giống với người trong tấm hình đó. Mối nghi ngờ ngày xưa bà đã không còn nghĩ đến nữa, nay lại được nhen nhóm. Lần này thì có cơ sở hơn trước vì Quyên là bạn của Dung nên biết rõ về con dâu bà, lại có cả cái ảnh này nữa. Vậy thì không nghi ngờ gì nữa rồi, cháu nội bà nhất định là con của người khác. Với con dâu bà, con trai bà đã bị vợ mình phản bội và phải nuôi con tu hú. Không được, bác phải đi hỏi chuyện này cho ra nhẽ mới được, bác không thể để nó lừa dối cả nhà bác như vậy. Quyên ngăn bà Cúc lại. Bác bình tĩnh đi ạ, bây giờ bác mà ra đó hỏi thì đời nào cái Dung nó chịu nhận vậy. Cháu nói xem bác phải làm thế nào đây, bác không thể nuôi cháu của nhà khác được. Vậy bác đi xét nghiệm ADN đi, khi có bằng chứng rồi thì Dung nó không thể chối cãi được đâu. Dung nó là bạn cháu thật, nhưng cháu thấy bác chăm lo cho thằng bé như vậy thì cháu thương bác lắm, thương cho cả anh Lâm nữa. Anh Lâm hiền lành như vậy nên dễ dàng bị vợ qua mặt. Thế bác phải làm những gì để đi xét nghiệm hả cháu? Quyên bày cho bà Cúc lấy tóc hoặc móng tay của bố con Lâm rồi đến bệnh viện xin làm xét nghiệm huyết thống. Bà Cúc nghe rồi gật gù. Sau khi nói chuyện với bà Cúc thì Quyên xin phép ra về. Biết đã đạt được mục đích, Quyên cười khỉnh. Bà Cúc bắt đầu tỏ thái độ với Dung. Bà soi mói con dâu từng chút một. Những lời nói của bà trở nên gay gắt, gây ra không ít căng thẳng trong gia đình. Dung cảm nhận được sự thay đổi và áp lực từ mẹ chồng. Cô cố gắng hết sức để duy trì sự hòa thuận nhưng không thể tránh khỏi cảm giác mệt mỏi và tổn thương. Dung cảm thấy áp lực khi mẹ chồng bắt đầu can thiệp nhiều vào việc chăm sóc con cái. Những lời phê bình và nhận xét của bà khiến cho cô cảm thấy mình không đủ tốt trong vai trò làm mẹ. Cô cố gắng kiên nhẫn và tìm cách trò chuyện với mẹ chồng để hiểu rõ hơn về sự thay đổi của bà. Tuy nhiên mọi chuyện không hề dễ dàng. Lâm nhận thấy sự thay đổi của mẹ thì cố gắng đứng ra bảo vệ vợ nhưng cũng không muốn làm mẹ mình buồn. Anh quyết định nói chuyện riêng với mẹ. Mẹ à, dạo gần đây con thấy mẹ khắt khe với vợ con quá. Cô ấy có làm điều gì không phải với mẹ sao? Vợ con không phải là đứa hiền lành, tử tế như con nghĩ đâu. Mẹ nghi ngờ thằng Bon nó không phải là con của con đâu. Mẹ có biết mình vừa nói gì không? Sao mẹ lại có suy nghĩ như vậy à?
Con thấy thằng bé có giống con tí nào không? Trời ạ, vì chuyện này mà mẹ bảo nó không phải là con của con à? Mẹ hồ đồ quá rồi đấy. Con của con sao con lại không biết chứ? Với lại Dung không phải là người như mẹ nghĩ đâu. Chuyện này mẹ tuyệt đối đừng để cho vợ con biết nhé. Không cô ấy sẽ bị tổn thương lắm đây ạ. Cảm giác bị xúc phạm ấy mẹ có hiểu không? Nhưng mà thôi, chuyện này dừng đây đi mẹ nghỉ ngơi sớm đi, con đi ra ngoài đây. Lâm đi ra ngoài, bà Cúc trong phòng suy nghĩ, nói chuyện này với cái đứa đội vợ lên đầu đúng là vô ích mà. Bà quyết định tự mình hành động, bà sẽ tìm thời cơ thích hợp để lấy được mẫu xét nghiệm. Vào phòng Dung, bà Cúc thấy trên gối của cu Bon có mấy sợi tóc rụng, bà nhanh chóng nhặt chúng và bỏ vào một cái túi bóng, theo như hướng dẫn của Quyên. Sau đó, bà tìm cơ hội giả vờ nhổ tóc bạc cho con trai để lấy mẫu tóc của anh và cho vào một túi bóng khác. Hoàn thành công việc, bà bắt đầu đưa các mẫu cần xét nghiệm đến bệnh viện. Bệnh viện hẹn 5 ngày nữa mới có kết quả, làm bà Cúc chờ đợi trong tình trạng lo lắng và bồn chồn. Những ngày đó trôi qua thật chậm chạp, mỗi buổi sáng bà Cúc đều cảm thấy nặng nề, suy nghĩ mãi về kết quả xét nghiệm, bà không thể tập trung vào bất cứ việc gì, chỉ quanh quẩn với những suy đoán và lo lắng không dứt. Tối đến, bà Cúc trằn trọc không ngủ được, bà nghĩ về mọi khả năng và những hệ lụy có thể xảy ra nếu kết quả không như mong đợi. 3 ngày sau, có một bưu kiện gửi đến nhà bà Cúc, người ra nhận là Dung vì lúc đó bà Cúc đang đi vắng. Khi bà Cúc về, Dung đưa bưu kiện cho bà. Mẹ ơi, mẹ có bưu kiện à? Của ai vậy? Là của bệnh viện gửi đến khoa xét nghiệm. Mẹ bị bệnh gì sao? Sao không nói với anh Lâm? Đưa đây cho mẹ. Bà Cúc giật lấy bưu kiện đang ở trên tay Dung vì bà biết trong đó có chứa thứ gì. Bà Cúc nhanh chóng đi vào phòng, đóng cửa lại và mở phong bì ra. Bà hồi hộp mở ra xem. Bà Cúc đọc từng chữ ghi trong đó. Bà lướt xuống hàng cuối cùng ghi kết luận không có quan hệ huyết thống. Tờ giấy A4 trên tay bà Cúc rơi xuống. Bà không tin vào những gì mình vừa thấy. Cho dù mắt bà đã kém đi phần nào nhưng phần chữ kết luận được bôi đậm, in to rõ ràng như thế thì làm sao mà bà đọc nhầm được. Không giữ được bình tĩnh, bà Cúc mở cửa lao ra phòng hét lớn. Dung, con Dung đâu rồi? Dung vừa cho con ngủ xong, nghe tiếng mẹ chồng kêu thì nhanh chân đi xuống lầu. Mẹ gọi con ạ. Con vừa mới cho cu Bon ngủ. Bà Cúc tức giận ném tờ giấy xét nghiệm vào mặt Dung. Cô xem đi, xem đây là cái gì? Tôi không ngờ cô lại là loại người như vậy, dám cắm sừng con trai tôi à? Dung cầm tờ giấy lên xem, đọc từng chữ trên đó khiến cho cô há hốc mồm. Cô ngạc nhiên hỏi bà Cúc, mẹ, đây là cái gì? Cô đọc mà còn không hiểu à? Thằng Bon nó không phải là cháu nội của tôi, cô dám lừa cả cái nhà này sao? Mẹ à, không phải như vậy đâu ạ, cu Bon đúng là con trai anh Lâm, là cháu nội của mẹ mà. Sao mẹ có thể nghi ngờ con mà đi xét nghiệm như vậy? Mẹ làm như vậy là đang xúc phạm con đấy ạ. Kết quả nó rõ ràng như vậy mà cô còn chối sao? Chắc là có sự nhầm lẫn gì ở đây rồi. Mẹ nhầm là nhầm thế nào? Thằng Bon là con của cô với thằng người yêu cũ của cô đúng không? Đúng lúc đó, Lâm đi làm về, thấy trong nhà có tiếng nói chuyện như cãi nhau. Anh sợ có chuyện gì nên vội vàng đi vào. Mẹ, Dung, hai người đang nói chuyện gì vậy? Không có gì đâu con. Bà Cúc cầm tờ giấy xét nghiệm giấu sau lưng. Bà không muốn cho Lâm biết. Bà sợ khi anh biết chuyện bà lén đi xét nghiệm mình với cu Bon thì anh sẽ giận bà vì trước đó anh đã nói với bà không được làm như thế rồi. Nhưng Dung là người ngay thẳng. Cô không muốn mình phải chịu oan ức như vậy. Cô phải làm cho rõ ràng chuyện này. Cô giật lấy tờ giấy từ trong tay của bà Cúc đưa cho Lâm. Anh xem đi, xem mẹ anh đã làm gì đây. Cầm tờ giấy Dung đưa. Lâm nhìn qua thì thấy có gì đó không đúng. Anh hỏi, cái này ở đâu ra vậy? Là nhân viên giao hàng đưa đến. Có phải là bưu phẩm lúc mà người giao hàng mới giao? Con nhìn bên ngoài có ghi là khoa xét nghiệm đúng không mẹ? Bà Cúc gật đầu, phải. Lâm thở dài, mẹ à, cái này là giả đó. Những tờ giấy quan trọng như thế này không thể gửi qua đường bưu điện được, phải trực tiếp đến lấy, mà phải là người yêu cầu xét nghiệm mới có thể đến lấy, ngoài ra thì không ai được phép lấy thay cả con. Không hiểu ai đã gửi cái này cho mẹ và vì mục đích gì, nhưng con chắc chắn với mẹ cái này là giả. Một người trong ngành như Lâm thì nhận ra chuyện này là một điều đơn giản. Mình thở phào vì mình đã được minh oan, nhưng niềm tin của cô dành cho mẹ chồng dần đánh mất. Cô không ngờ rằng mẹ chồng lại có thể nghi ngờ mình như vậy. Tại sao bà có thể đi xét nghiệm quan hệ huyết thống giữa con trai bà với cháu nội mình cơ chứ? Mặc dù Lâm đã nói như vậy, nhưng bà Cúc vẫn cố chấp không chịu tin. Làm sao mà có thể giả được chứ? Con là con đang bênh vợ con nên mới nói như thế, phải không con? Nhìn xem ở đây viết rõ ràng, có cả chữ ký và dấu đỏ. Giả thế nào được mà giả? Lâm cố giải thích cho bà Cúc, mẹ nhìn xem này, câu từ ở đây rất lủng củng, còn sai cả lỗi chính tả nữa. Xét nghiệm thì ghi là xét nghiệm, dấu đỏ thì cũng mờ nhạt, không rõ ràng gì cả. Chữ ký này chắc chắn cũng là giả đấy. Mẹ ạ, bà Cúc không nói được gì nữa, thì ấm ức đi vào phòng. Vừa đi bà vừa lẩm bẩm, sao lại có thể là giả nhỉ? Rõ ràng là... mà cũng không phải,
Bệnh viện họ hẹn 5 ngày nữa mới có kết quả, nay mới có 3 ngày. Vào phòng, bà Cúc vẫn không ngừng suy nghĩ về chuyện đó. Cho dù kết quả này là giả, nhưng bà vẫn chưa thể chắc chắn rằng cu Bon là cháu nội bà. Ở ngoài này, Lâm đến ôm Dung an ủi, anh thay mặt mẹ xin lỗi em. Anh không ngờ mẹ lại có thể nghi ngờ em như vậy. Khi biết mẹ có ý định này, anh đã ngăn mẹ lại rồi, nhưng mà mẹ không nghe anh. Anh biết mẹ muốn đi làm xét nghiệm giữa anh và cu Bon. Sao? Hôm bữa mẹ nói là mẹ nhìn cu Bon không giống anh, nên bà nghi ngờ. Anh đã cố giải thích cho mẹ hiểu rồi, tưởng đâu mẹ sẽ không nghĩ đến chuyện này nữa. Không ngờ mẹ lại làm thật. Sao anh không nói chuyện này với em? Anh sợ em bị tổn thương. Cảm ơn anh đã tin tưởng em. Thôi, anh lên phòng tắm rửa thay đồ đi xem coi con dậy chưa, chơi với con. Để em nấu cơm. Em đừng giận mẹ, chắc mẹ đã nhận ra cái sai của mình rồi. Dạ, em biết rồi. Lâm đi lên phòng, còn Dung thì vào bếp nấu ăn. Vừa làm xong, cô vừa nghĩ đến chuyện vừa rồi, sâu chuỗi lại những việc xảy ra gần đây về thái độ của mẹ chồng tự nhiên lại thay đổi với cô như vậy. Cô nghĩ chắc chắn là có liên quan đến chuyện này. Nhưng mẹ chồng cô chắc là cũng không tự nhiên lại nghĩ ra cái chuyện đi xét nghiệm, phải có điều gì đó tác động đến bà. Và còn một chuyện nữa là tại sao bà lại nghi ngờ cô Bon là con của người yêu cũ của cô. Lúc đó Dung định hỏi bà thì Lâm về nên cô cũng quên mất. Dung quyết định phải hỏi mẹ chồng rõ ràng chuyện này. Cô đi đến phòng bà Cúc gõ cửa. Mẹ ơi, con vào được không ạ? Không thấy tiếng trả lời, Dung mở cửa đi vào. Cô ngồi xuống cạnh bà, nhẹ nhàng nói, mẹ à, có chuyện này con muốn hỏi mẹ, mong mẹ hãy nói thật cho con biết. Mẹ không có gì để nói với con đi ra ngoài đi cho mẹ nghỉ ngơi, mẹ hơi mệt. Con chỉ hỏi mẹ chút chuyện thôi, hỏi xong con sẽ đi ra ngoài. Có phải ai đã nói gì với mẹ về chuyện tình cảm trước đây của con không? Không có. Vậy thì tại sao mẹ lại nói cô Bon là con người yêu cũ của con? Mẹ đã từng gặp anh ấy đâu mà mẹ nói cô Bon giống anh ấy. Mẹ biết chuyện này không thể che giấu. Bà Cúc đành nói thật là cái Quyên nó nói cho mẹ nghe. Nó còn cho mẹ xem ảnh lúc nhỏ của cậu đó nữa. Nhìn kỹ thì thấy cô Bon giống lắm, nên mẹ mới... Vâng, con hiểu rồi, con cảm ơn mẹ. Thôi, con ra ngoài đây mẹ nghỉ ngơi đi. Lát nấu cơm xong con vào gọi mẹ ạ. Nghe bà Cúc nói đến Quyên thì Dung đã hiểu ngay vấn đề. Quyên và Dung là bạn chơi với nhau cũng khá thân ngày trước. Dung và Quyên cùng thích một người là Đạt, nhưng Đạt lại thích Dung. Dung và Đạt đã thành một đôi. Điều đó làm Quyên vô cùng đau lòng. Đạt và Dung có một mối tình đẹp và sâu đậm, nhưng không hiểu vì lý do gì mà lại chia tay. Sau khi biết Đạt và Dung đã chia tay thì Quyên lại bắt đầu tấn công Đạt, nhưng Đạt lại không hề yêu Quyên. Đạt sau đó nghe nói đã đi du học mấy năm nay, Dung cũng không có thông tin gì về Đạt cả. Còn Quyên, 1 năm sau cũng đã đi lấy chồng. Chồng Quyên giàu lắm, lại còn là con một. Lấy chồng đã 5 năm rồi mà Quyên chưa sinh cho nhà chồng được một đứa con trai để nối dõi, nên cô ta áp lực lắm. Nhất là khi biết Dung có con thì Quyên lại càng sinh ra ghen ghét, đố kỵ. Tại sao Dung lại có được nó mọi thứ dễ dàng như vậy, còn mình thì cứ chật vật mãi như thế này? Quyên suy nghĩ, mình không có một hạnh phúc trọn vẹn thì nó cũng đừng hòng sống yên, phải tạo cho nó ít sóng gió. Và sóng gió mà Quyên tạo ra cho Dung đó là sự nghi ngờ của mẹ chồng vì lòng trung thủy của cô con dâu cùng với bản xét nghiệm ADN dài kia. Vừa nấu ăn, Dung vừa nghĩ, tại sao cô lại làm như thế với mình? Cô có làm điều gì có lỗi với Quyên đâu. Chuyện quá khứ đã qua lâu rồi, và Dung vẫn coi Quyên là một người bạn. Dung quyết định ngày mai sẽ đi gặp Quyên để nói rõ ràng mọi chuyện. Sáng hôm sau, Dung nhờ mẹ chồng coi con để mình đi gặp Quyên. Đứng trước cổng công ty Quyên, Dung lấy điện thoại ra gọi 1-2 lần Quyên đều không bắt máy. Dung mới nhắn tin, tớ đang đứng trước cổng công ty của cậu xuống tới gặp một lát đi. Tin nhắn vừa được gửi đi không lâu thì điện thoại của Dung đổ chuông là Quyên gọi. Alo, Dung à, tớ đang bận, cậu có gì quan trọng không để bữa khác nhé. Vậy tớ sẽ lên công ty cậu ngồi chờ. Lúc nào cậu xong việc, tớ cũng chưa đi làm nên thời gian cũng rảnh lắm. Thôi được rồi, cậu đứng ở đó chờ đi, tớ xuống ngay. Một lúc sau Quyên vác một bụng bầu đi xuống, nhìn thì đoán chắc cũng được 6-7 tháng gì đấy rồi. Dung và Quyên đi ra một quán nước gần đó. Cậu biết hôm nay tớ tìm gặp cậu vì chuyện gì chứ? Dung nói, không, tớ đâu có biết có chuyện gì à. Dung không muốn vòng vo mất thời gian, cô liền đi thẳng vào vấn đề. Có phải cậu là người đã xúi giục mẹ chồng tớ đi làm xét nghiệm quan hệ huyết thống giữa chồng và con tớ không? Tớ không chỉ như thế đâu, cậu còn làm giả bản kết quả gửi đến cho mẹ chồng tớ nữa. Tớ nói có cái gì sai không hả Quyên? Quyên ú ớ, tớ... Cậu không cần phải chối, mẹ chồng tớ đã nói cho tớ biết rồi. Tại sao cậu lại làm như vậy hả? Cậu làm vậy để được cái gì? Vì mục đích gì chứ? Tớ chỉ trêu bác ấy một chút thôi mà, không ngờ bác ấy lại làm thật. Trêu? Cậu đem chuyện đó ra để trêu à? Cậu làm mẹ chồng tớ hiểu nhầm tớ như thế mà được à? Có phải cậu ghen tị với tớ vì tớ đã sinh được con trai cho nhà chồng,
còn cậu mãi vẫn không thể mang thai, có đúng không? Cậu Quyên không thể nói gì vào lúc này vì sự thật đúng như là Dung nói. Cái bụng Quyên đang mang cũng là giả, để đối phó với nhà chồng. Quyên đã tìm được một người mang thai hộ cho nhà chồng rồi, nhưng mẹ chồng lại muốn cô phải trực tiếp mang thai nên cô mới phải giả mang cái bụng bầu như vậy. Điều này vừa hay Dung lại biết được. Bây giờ cậu hãy về nhà tớ, nói cho mẹ chồng và chồng tớ biết sự thật đi. Không, tớ không đi đâu, mất mặt lắm. Mất mặt? Cậu mà cũng biết mất mặt sao? Nếu cậu biết thì đã không làm ra cái chuyện như vậy rồi. Bây giờ cậu có đi không? Không, tớ không đi. Quyên vẫn một mực không đi. Vậy được, tớ sẽ đi vào công ty của cậu nói cho họ biết về chuyện cậu giả vờ mang thai. Nếu nhà chồng cậu mà biết chuyện này thì sẽ thế nào nhỉ? Thôi được rồi, tớ sẽ đi, tớ đi là được chứ gì. Xin cậu đừng nói chuyện tớ giả mang thai cho mọi người biết, cậu giữ kín chuyện này giúp tớ với. Còn tùy thuộc vào thái độ thành khẩn của cậu như thế nào đã. Hai người rời quán cà phê và quyết định cùng về nhà Dung. Khi về đến nhà, Dung thấy Lâm đang ngồi ở nhà do hôm qua anh có lịch trực nên hôm nay được nghỉ. Bước vào nhà, Dung gọi mẹ chồng bà Cúc và Lâm ra phòng khách để gặp Quyên. Quyên cúi đầu xin lỗi về những chuyện vừa qua, cô bắt đầu kể lại tất cả mọi chuyện. Mọi người lắng nghe ngỡ ngàng trước những gì Quyên nói, đặc biệt là bà Cúc. Bà nhận ra mình đã làm tổn thương con dâu. Bà nhìn Dung, đôi mắt tràn đầy sự hối hận. Dung à, mẹ thật sự xin lỗi con, mẹ đã không hiểu con và vô tình làm con đau lòng. Dung nhẹ nhàng nắm lấy tay bà Cúc an ủi, con không trách mẹ đâu à. Chuyện qua rồi mẹ cũng đừng nghĩ ngợi gì nữa. Con không bao giờ làm chuyện có lỗi với chồng con đâu. Từ nay về sau nếu mẹ có khúc mắc gì trong lòng thì mong mẹ hãy nói ra cho con được biết ạ. Mẹ biết rồi. Lâm đứng bên cạnh nhìn vợ và mẹ, lòng anh cảm thấy nhẹ nhõm. Anh biết rằng gia đình mình sẽ vượt qua được mọi khó khăn nếu họ cùng nhau đối mặt và giải quyết. Cuộc sống của Dung và Lâm lại trở về như xưa, tràn đầy niềm vui và hạnh phúc. Mỗi buổi sáng, cả hai cùng nhau thức dậy, chuẩn bị bữa sáng và tận hưởng những khoảnh khắc bình dị bên nhau, cùng nhau chăm sóc con cái. Hôm nay là đúng ngày hẹn trả kết quả. Bà Cúc ở trong phòng cứ đắn đo mãi không biết có nên đi hay không. Sau một hồi suy nghĩ thì bà Cúc cũng quyết định đi. Dù sao thì bà bỏ tiền ra đi làm xét nghiệm rồi thì vẫn muốn biết kết quả chính xác. Bà đi ra nói với Dung, con à, mẹ đi đây một chút. Mẹ đi đâu vậy ạ? À mẹ sang nhà một người bạn. Vâng, mẹ đi cẩn thận ạ. Bà Cúc đến bệnh viện với cảm giác vừa hồi hộp, vừa lo sợ. Khi nhận được phong bì kết quả từ tay bác sĩ, bà nắm chặt nó trong tay, cảm thấy tim đập nhanh hơn bao giờ hết. Mở phong bì ra, bà cẩn thận đọc nội dung ghi trong đó. Khi nhìn thấy kết quả cu bon đúng là cháu nội bà, thì bà mới thở phào nhẹ nhõm. Nước thắt trong lòng bà Cúc cuối cùng cũng được gỡ bỏ. Những nghi ngờ và lo lắng bấy lâu nay dần tan biến. Bà Cúc ngồi xuống ghế chờ, nắm chặt phong bì kết quả trong tay, mắt nhắm lại để cảm nhận được sự bình yên mới, tỉnh lại được trong lòng bà tình yêu và sự tin tưởng dành cho con dâu càng thêm vững chắc. Bà cảm thấy một sự nhẹ nhõm tràn ngập trong tâm hồn, những nghi ngờ và lo lắng bấy lâu dần tan biến. Bà Cúc ngồi xuống ghế chờ, nắm chặt phong bì kết quả trong tay, mắt nhắm lại để cảm nhận được sự bình yên mới, tìm lại được trong lòng bà tình yêu và sự tin tưởng dành cho con dâu càng thêm vững chắc. Trở về nhà, bà cũng kéo Dung vào lòng nói nhỏ, Dung à, mẹ xin lỗi vì đã từng nghi ngờ con. Giờ mẹ biết chắc chắn cu bon là cháu nội của mẹ rồi và mẹ rất hạnh phúc. Dung vẫn chưa hiểu bà Cúc đang nói gì. Cô hỏi, là sao mẹ? Con tưởng chuyện này chúng ta đã nói xong rồi. Bà Cúc đưa cho Dung một phong bì, con mở ra xem đi. Dung mở ra xem thì thấy đó lại là một bản xét nghiệm. Mẹ, đây là thật, không phải giả đâu. Thật ra sáng nay mẹ không phải đi đến nhà bạn mà mẹ đi đến bệnh viện. Hôm nay mới là ngày trả kết quả, mẹ cũng không muốn đi, nhưng mà đã lỡ làm rồi nên mẹ quyết định sẽ đi. Mẹ đi không phải vì mẹ không tin tưởng con đâu, mong con hiểu cho mẹ. Con hiểu. Bây giờ kết quả đã rõ ràng rồi, con xin mẹ đừng nghĩ đến chuyện này nữa, mẹ nhé. Cảm ơn con đã luôn kiên nhẫn để lắng nghe mẹ và luôn yêu thương gia đình này. Dung xúc động ôm chặt bà Cúc, mẹ à, con luôn coi mẹ là mẹ ruột của con. Chúng ta hãy cùng nhau chăm sóc cho cu bon và sống cuộc sống thật hạnh phúc mẹ nhé. Mọi thứ dần trở lại quỹ đạo vốn có, nhưng sự việc vừa rồi đã làm cho gia đình bà Cúc càng trân trọng nhau hơn, biết yêu thương và chăm sóc nhau nhiều hơn. Bà Cúc dần trở nên quan tâm và gần gũi hơn với con dâu. Bà thường xuyên trò chuyện và chia sẻ những kinh nghiệm sống, tạo nên một mối quan hệ mẹ chồng nàng dâu ấm áp, thân thiết. Dung cảm thấy mình thật may mắn khi có một gia đình luôn yêu thương và quan tâm cô. Cô biết rằng dù có bất kỳ chuyện gì xảy ra, họ sẽ luôn bên nhau, cùng nhau vượt qua mọi khó khăn. Hôm đó, đột nhiên cu bon bị sốt cao. Bà Cúc lại đi du lịch với mấy người bạn trong hội người cao tuổi. Bà nói đang trên đường về. Dung lo lắng gọi điện cho Lâm. Anh ơi, con bị sốt cao quá. Con bị sốt hả em? Được rồi, em bình tĩnh nhé. Anh về liền đây.
Khi đó cũng gần đến giờ trưa, Lâm bàn giao công việc cho đồng nghiệp xong rồi vội vàng ra lấy xe đi về nhà. Vừa ra đến nhà xe, điện thoại Lâm lại đổ chuông, lần này là đến từ một số điện thoại lạ. Tuy không lưu tên nhưng anh biết là ai gọi. Sau khi nghe xong, thay vì đi về nhà thì anh lại đi một hướng khác. Ở nhà, Dung chờ Lâm mãi không thấy thì lo lắng. Cô gọi điện xem anh đi tới đâu rồi, nhưng anh không nghe máy. Cô cố gọi lại rất nhiều lần, nhưng vẫn không được. Cô đành ôm con ra đường bắt taxi để đưa con vào bệnh viện. Một chiếc xe hơi từ từ tiến lại phía mẹ con Dung. Khi hạ cửa kính xuống, cả người ngồi trong xe và Dung cùng bất ngờ. Dung, anh Đạt. Đạt sau bao năm ở nước ngoài làm ăn, giờ đây anh đã trở thành một doanh nhân. Đạt mới quay trở về nước được nửa năm. Em đi đâu mà đứng ở đây vậy? Con em bị sốt, em đang đứng bắt taxi để đưa con vào bệnh viện. Vậy à? Vừa hay anh cũng đang trên đường tới đó, để anh đưa hai mẹ con em đi. Hôm nay Đạt đi thăm một người bạn bị tai nạn đang nằm ở bệnh viện, tình cờ lại gặp Dung ở đây. Vì lo lắng cho con nên cô cũng không nghĩ ngợi gì nhiều mà lên xe của Đạt cùng anh đến bệnh viện. Tại bệnh viện, sau khi được thăm khám, bác sĩ nói cu Bon bị sốt phát ban, phải ở lại bệnh viện để theo dõi. Đạt đi thăm bạn xong thì qua thăm con của Dung. Khi hai người đang nói chuyện hỏi thăm tình hình của nhau thì bà Cúc đến. Dung à, cô Bon sao rồi con? Mẹ về rồi à? Cô Bon bị sốt phát ban, giờ đã hạ sốt nhưng vẫn phải ở lại bệnh viện để theo dõi mẹ ạ. Mẹ nghe con gọi điện mà lo quá. May mà lúc đó cũng gần về tới nơi rồi. Mẹ đi đường xa mệt rồi, về nghỉ ngơi đi ạ. Ở đây có con rồi mẹ đừng lo. Lúc này bà Cúc mới để ý đến người đàn ông ngồi cạnh giường bệnh cháu nội mình. Bà hỏi, cậu này là... À, đây là anh Đạt bạn con ạ. Hôm nay may mà có anh ấy đưa mẹ con vào bệnh viện đó mẹ. Anh Đạt, đây là mẹ chồng em. Dung vô tư nói. Bà Cúc nghe đến cái tên này thì nhớ ra người yêu cũ của con dâu mình cũng tên là Đạt. Hay là cậu ta nhỉ? Sao cậu ta lại ở đây? Chẳng lẽ con dâu mình vẫn lén lút qua lại với cậu ta sao? Hay thằng cu Bon? Nghĩ đến đây, bà không dám nghĩ tiếp nữa. Cháu chào bác ạ, cháu là Đạt bạn của Dung. Chào cậu, cảm ơn cậu đã giúp đỡ con dâu và cháu nội tôi. Thằng bé đã có tôi rồi, cậu bận việc thì có thể về được rồi. Bà Cúc muốn đuổi Đạt. Anh hiểu ý bà nên cũng xin phép rời đi. Anh cũng không muốn Dung phải khó xử. Sau khi Đạt đi rồi, bà Cúc hỏi con dâu, Dung, cậu ta có phải là người yêu cũ của con không? Dung thật thà trả lời, vâng ạ. Bố nó đâu sao không gọi nó về đưa đi mà lại gọi cậu ta. Con và cậu ta có phải là vẫn thường xuyên qua lại với nhau không? Không, con không có mẹ. Con gọi cho anh Lâm rồi, anh ấy bảo về ngay mà con chờ mãi. Gọi lại mấy cuộc thì anh ấy cũng không bắt máy. Còn sốt ruột nên phải ra ngoài bắt taxi thì tình cờ gặp anh Đạt đi qua. Anh ấy cũng đi thăm người quen ở bệnh viện này nên con mới nhờ anh ấy đưa vào đây luôn ấy mẹ. Tình cờ vậy sao? Mẹ nói vậy là sao? Mẹ nghi ngờ con à? Để mẹ gọi cho thằng Lâm. Con nó nằm đây mà nó thì lại đi đâu? Bà Cúc gọi điện nhưng vẫn chỉ là tiếng tút tút quen thuộc. Anh ấy vẫn không nghe máy hả mẹ? Không biết là có chuyện gì không nữa, con lo quá. Đúng lúc đó, có một cô y tá đi vào kiểm tra cho cô Bon. Dung hỏi cô y tá mới biết là Lâm đã xin phép về nhà lâu rồi. Dung đoán chắc là khi cô gọi thì anh đã đi về luôn. Nhưng tại sao anh lại không về nhà? Gọi điện thì không được, cô lo anh gặp chuyện gì trên đường. Mẹ ơi, hay anh ấy bị gì rồi? Anh ấy không bị gì đâu, anh ta đang ở một nơi rất vui vẻ. Là em họ của Dung bước vào nói. Dung nghe vậy thì ngạc nhiên hỏi, Vi, em nói gì vậy? Em đang nói ai? Còn ai vào đây ngoài người chồng hoàn hảo của chị nữa? Chị đã bị anh ta lừa rồi này. Vi, cháu đừng ăn nói với chồng của chị mình như vậy chứ. Trước đây cháu đâu có vậy. Đúng là trước đây cháu luôn xem anh Đạt là thần tượng thật. Cháu luôn ước sau này mình sẽ tìm được một người chồng như vậy. Nhưng mà hôm nay sau khi chứng kiến tất cả mọi chuyện thì niềm tin trong cháu đã sụp đổ rồi. Là anh ta đã che đậy quá hoàn hảo hay là niềm tin của chị cháu đã đặt sai chỗ? Sở dĩ vì nói như vậy, vì mới đây thôi cô đã nhìn thấy Lâm đi đến một khu chung cư. Vì gọi Lâm nhưng dường như anh đang rất vội nên đã không nghe thấy. Vì tò mò vì đã đi theo, Lâm thấy Lâm bấm thang máy lên tầng 9. Vì cũng qua thang máy kế bên bấm lên tầng 9. Lên đến tầng 9, vì bước ra thì thấy bóng dáng Lâm đang đi phía trước. Lâm dừng lại ở căn phòng 903 bấm chuông rất nhanh. Người trong nhà đã ra mở cửa. Một người phụ nữ đã chạy ra ôm chầm lấy Lâm. Cảnh tượng đập vào mắt Vi khiến cô sững sờ. Đang chưa biết phải làm gì thì hai người họ đã đi vào trong nhà. Vi tiến lại căn phòng đó, áp tai vào cửa lắng nghe thì bên trong có tiếng trẻ con. Đứa trẻ đó gọi Lâm là bố. Dung lúc này vẫn đang hoang mang chưa hiểu Vi đang nói gì. Cô nói, từ nãy giờ em đang nói gì vậy Vi? Chị không hiểu gì hết. Nếu chị muốn biết thì hãy đi theo em. Bác cũng đi với cháu luôn đi ạ, để bác được tận mắt thấy bộ mặt thật của con trai bác. Nhưng mà còn cu Bon ai sẽ ở lại trông thằng bé? Đúng lúc đó thì chị chồng của Dung đến. Thấy vậy bà Cúc nhờ con gái mình chăm cháu nội. Còn bà và Dung Vi đi ra ngoài.
Chị chồng Dung chưa hiểu chuyện gì nhưng cũng đồng ý ở lại trông cô Bon một lúc. Bà Cúc, Dung và Vi cùng lên một chiếc taxi để đi đến một chung cư. Thang máy dừng ở tầng 9. Cả ba người họ cùng bước ra. Trong đầu Dung đã mường tượng được chuyện gì đang xảy ra. Cô không dám đối mặt nên đã níu tay Vi lại. Hay thôi em ạ, mình về đi. Đã đến đây rồi, chị không muốn biết sự thật sao? Sao chị hèn nhát quá vậy? Mẹ cũng muốn biết chuyện gì, đi mau đi thôi cháu. Bà Cúc nói. Đứng trước phòng 903, Vi mạnh dạn bấm chuông. Một lúc sau có tiếng mở cửa. Người ra mở cửa là Lâm. Đối diện với anh là ba người phụ nữ càng kinh ngạc hơn. Trong số đó có cả vợ anh. Lâm run sợ lùi lại mấy bước. Vi đẩy cửa cho bà Cúc và Dung bước vào. Một người phụ nữ ở bên trong nói vọng ra. Ai vậy anh? Dung lúc này không nhúc nhích nổi. Vi phải kéo mãi thì cô mới lết được từng bước nhỏ bước vào. Dung thấy một người phụ nữ tầm 35 tuổi. Trên người đang mặc một bộ đồ ngủ. Mặt trang điểm nhẹ nhưng trông vô cùng sắc sảo. Người phụ nữ đó hết sức kinh ngạc khi thấy ba người họ. Lâm vội vàng chạy lại nắm lấy tay Dung. Em à, chuyện không phải như em nghĩ đâu. Em hãy nghe anh giải thích. Đúng lúc đó, một bé gái tầm 4 tuổi từ bên trong chạy ra. Cô bé chạy đến ôm chầm lấy Lâm và không ngừng gọi Lâm là bố. Bố ơi, bố đừng đi nha. Bố ở lại đây với con đi, con nhớ bố lắm. Dung bỗng cảm thấy như cả thế giới chớp mắt sụp đổ. Chuyện này là sao? Chồng cô lại có một đứa con gái lớn như vậy. Đứa trẻ này thậm chí còn lớn hơn con của cô mà con cô thì chưa đầy 1 tuổi. Tại sao bao năm qua cô không hề hay biết gì? Có phải anh cưới cô nhưng vẫn lén lút qua lại với mẹ của đứa trẻ này? Hay ngay từ đầu anh đã lừa dối cô? Bỗng cô cảm nhận được một bàn tay khác đang nắm lấy tay mình. Giọng nói run rẩy vang lên. Dung à, chị xin em. Xin em hãy buông tha cho anh Lâm được không? Mẹ con chị rất cần anh ấy. Chị không thể sống thiếu anh ấy được. Dung quay lại đối diện với người phụ nữ lạ. Đó là mẹ của đứa trẻ kia. Mắt người phụ nữ đầy nước mắt. Dung cảm thấy như bị dội thêm một gáo nước lạnh. Cô không chỉ bị chồng phản bội mà còn phải đối diện với người phụ nữ này và cả đứa con của cô ta. Cảm xúc hỗn loạn trong lòng Dung dâng trào. Cô muốn hét lên, muốn trách móc, muốn yêu cầu câu trả lời từ cả hai người họ. Nhưng cô biết trong khoảnh khắc này cô phải giữ bình tĩnh và quyết định sáng suốt. Chị nói gì cơ? Dung hỏi, giọng bình tĩnh một cách lạ lùng. Anh Lâm là chồng tôi, cha của con tôi, còn chị là gì của anh ấy? Người phụ nữ bật khóc, siết chặt tay run hơn. Chị biết là chị đã sai nhưng chị và anh ấy đã có con với nhau. Chị không thể mất anh ấy được. Dung cảm thấy lòng mình như rơi vào hố sâu không đáy. Những lời nói của người phụ nữ kia như những nhát dao cứa vào tim cô. Nhưng cô phải mạnh mẽ vì chính mình và vì con trai. Các người đã lừa dối tôi. Nếu đã yêu nhau như vậy thì tại sao lại không đến với nhau đi? Tại sao lại làm khổ tôi như vậy chứ? Muốn ở cùng với nhau như vậy sao được? Tôi sẽ cho các người được toại nguyện. Dung rút tay mình ra khỏi tay người phụ nữ kia, bước ra khỏi phòng với những bước chân nặng nề. Nghĩ về sự phản bội của anh, lòng cô lại quặn thắt. Bà Cúc và Vi cũng rời đi ngay sau đó. Lâm thì liên tục kêu tên Dung. Dung à, em nghe anh nói đã, đừng đi mà em. Xin em hãy nghe anh giải thích. Lâm muốn chạy theo Dung nhưng đã bị người phụ nữ kia nắm tay giữ lại. Lâm lạnh lùng hất mạnh tay người đó ra. Vừa lòng cô chưa? Làm gia đình tôi tan nát như vậy cô vui rồi chứ? Anh Lâm, anh đừng đối xử với em như vậy mà. Em biết ngày xưa là em có lỗi với anh, nhưng chúng ta đã có với nhau một đứa con. Nếu như em biết lúc đó em có thai thì em sẽ không rời đi đâu. Giờ con bé đang bị bệnh, mẹ con em thật sự cần anh Lâm mà. Người phụ nữ nức nở cố gắng níu kéo chút hy vọng mong manh. Anh cảm thấy bị giằng xé giữa trách nhiệm và tình cảm, giữa quá khứ và hiện tại. Con bé là máu mủ của anh không thể bỏ mặc, nhưng tình yêu của anh dành cho Dung, người phụ nữ anh đã chọn để đi cùng suốt quãng đời còn lại vẫn cháy bỏng trong tim. Anh biết rằng mọi lời giải thích lúc này đều trở nên khó khăn và đau đớn. Nhưng người tôi yêu là Dung, tôi đã hết tình cảm với cô rồi. Hoa ạ, tôi sẽ có trách nhiệm với đứa bé, còn với cô thì tôi không thể còn nữa. Từ nay cô đừng mang sức khỏe của con bé ra mà gọi tôi đến đây nữa. Cô là mẹ mà lại làm như vậy à? Cô không thấy mình quá tàn nhẫn sao? Nhưng con bé nó nói nhớ anh, nó muốn gặp anh. Em không biết phải làm sao để anh có thể đến đây nên mới dùng cách đó. Hóa ra, lúc Lâm đang lấy xe để đi về nhà xem con trai như thế nào thì Hoa gọi. Cô ta nói rằng con cô ta lên cơn đau. Vì Lâm biết sức khỏe của con bé vốn không được tốt nên thay vì đi về nhà đưa con trai đi bệnh viện thì Lâm lại đến nhà Hoa. Và cũng chính vì vậy mới bị Vi bắt gặp rồi mới có cuộc gặp mặt đầy bất ngờ như thế. Trước khi quen biết Dung, Lâm và Hoa từng là người yêu của nhau nhưng vì những mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống khiến cho hai người họ chia tay. Hoa lúc đó quyết định đi ra nước ngoài cùng với bố. Khi sang bên đó Hoa mới biết là mình đã mang thai. Gần đây Hoa mới trở về nước để tìm gặp Lâm. Cô muốn cho bố con anh nhận nhau, muốn cho con cô có một gia đình trọn vẹn, nhưng điều đó xem ra là không được. Còn thì lúc nào rảnh tôi sẽ chủ động đến thăm.
Còn nếu như cô còn lợi dụng con bé mà gọi tôi đến thì đừng có trách tôi. Nói rồi Lâm quay người bước đi để lại Hoa ngồi đó với nỗi tuyệt vọng. Lâm nhanh chóng đến bệnh viện thăm con trai. Lúc này mọi người đã về hết, chỉ còn lại mình Dung ở lại chăm sóc cho thằng bé. Thấy Lâm, Dung quay người đi chỗ khác, không muốn đối diện với anh. Lâm từ từ bước đến bên giường bệnh nơi con trai anh đang nằm. Nhìn con đang ngủ say, lòng anh lại dâng lên một nỗi ân hận. Con sao rồi em? Lâm hỏi giọng đầy lo lắng. Dung vẫn im lặng, không trả lời. Cô nhìn ra cửa sổ cố gắng giữ bình tĩnh. Lâm nói tiếp giọng tha thiết. Em nói gì đi, xin em đừng im lặng như vậy. Dung quay lại, ánh mắt đầy đau khổ và mệt mỏi. Cô nhìn anh một lúc lâu trước khi lên tiếng. Anh đến đây làm gì? Sao không ở bên đó luôn đi? Con tôi có làm sao thì cũng không liên quan đến anh. Một mình tôi có thể chăm con được. Em à, em đừng nói như vậy. Vậy anh bắt tôi phải nói sao? Con bị sốt, tôi gọi điện cho anh nhưng lúc đó anh đang ở đâu? Đã thế điện thoại còn không gọi được. Tôi đã sợ anh xảy ra chuyện nên vô cùng lo lắng. Nhưng đổi lại thì sao? Lúc đó anh đang vui vẻ bên một gia đình khác. Làm gì nhớ đến đứa con tội nghiệp của tôi đang nằm ở đây chứ? Anh có nỗi khổ riêng, em hãy nghe anh nói đi. Tôi không còn gì để nói với anh cả. Sự thật đã rõ rành rành như vậy rồi, tôi còn gì để mà nói. Anh có biết tôi đã đau đớn như thế nào không? Anh có biết tôi đã phải gồng mình thế nào để chăm sóc con trong khi lòng mình tan nát không hả? Lâm cúi xuống, không biết phải nói gì để làm giảm bớt nỗi đau của Dung. Anh chỉ có thể nắm lấy tay cô, hy vọng rằng cô sẽ hiểu được lòng anh. Anh biết anh đã sai, Dung à. Anh thực sự hối hận vì đã nói dối em. Nhưng anh yêu em, yêu con, Dung à. Dung rút tay lại, giọng nghẹn ngào. Yêu tôi? Nếu anh yêu tôi thì tại sao anh lại lừa dối tôi? Anh có biết mỗi lần nhìn con tôi lại cảm thấy trái tim mình như bị xé nát không? Không ngờ nó lại có một người chị cùng cha khác mẹ. Lâm cảm thấy như bị đâm vào tim. Anh hiểu rằng sẽ mất nhiều thời gian để Dung có thể tha thứ cho anh, nhưng anh quyết tâm không bỏ cuộc. Anh sẽ làm mọi thứ để sửa sai, để bù đắp cho mẹ con em. Anh chỉ xin em cho anh một cơ hội. Em hãy cho anh một cơ hội để nói ra tất cả mọi chuyện được không em? Sau khi em nghe xong, em quyết định thế nào anh cũng chịu. Dung nhìn anh, ánh mắt đầy suy tư. Cô biết rằng tình yêu và lòng tin đã bị tổn thương nghiêm trọng, nhưng cũng muốn nghe xem anh nói điều gì để sau này cô sẽ không phải hối hận về những quyết định của mình. Thôi được, anh nói đi, tôi sẽ nghe anh nói một lần. Thực ra đã nhiều lần Lâm muốn nói sự thật cho Dung biết, nhưng anh chưa biết phải mở lời như thế nào cả. Hít một hơi thật sâu, anh bắt đầu kể cho cô nghe mọi chuyện về mối tình của anh và Hoa, về hai người đã chia tay, về việc Hoa sau khi chia tay mới biết mình có thai với anh, và cả việc gần đây cô về nước tìm gặp anh để cho hai bố con anh nhận nhau, và cả tình hình sức khỏe của con gái Hoa nữa. Anh bắt đầu kể cho cô nghe mọi chuyện. Dung, anh biết em rất đau khổ và giận anh, nhưng anh không thể giữ bí mật này nữa. Anh phải nói cho em biết. Trước khi gặp em, anh đã có một mối tình với Hoa. Bọn anh chia tay vì nhiều lý do, và sau đó thì anh gặp em, yêu em và rồi cưới em. Nhưng sau khi chia tay, Hoa mới phát hiện ra mình có thai. Lâm nắm chặt tay cô, tiếp tục nói với giọng nghẹn ngào. Anh biết là anh sai, anh đáng bị em đối xử như vậy. Nhưng khi Hoa quay về nước và tìm gặp anh, cô ấy nói rằng con gái bọn anh bị bệnh, em biết không? Đó là con của anh không thể bỏ mặc nó. Anh đã không biết phải làm sao, không biết phải nói với em như thế nào. Vậy bây giờ con bé thế nào? Dung hỏi, giọng run. Con bé đang cần điều trị, sức khỏe của nó không tốt. Anh sẽ chịu trách nhiệm với con bé, nhưng tình cảm của anh đối với Hoa thì đã hết. Anh chỉ muốn ở bên em và con trai của chúng ta. Em và cu Bon mới là gia đình của anh. Dung thở dài, ngẩng đầu lên nhìn Lâm, ánh mắt cô đầy sự tổn thương và mệt mỏi. Lâm tiếp tục nói, giọng đầy hối hận. Anh xin lỗi vì đã giấu em. Anh không muốn em phải đau khổ, nhưng anh biết rằng trước sau gì thì anh cũng phải đối mặt. Thực sự, khi chưa nói được sự thật với em, lòng anh cũng bứt rứt khó chịu lắm. Đáng ra anh nên thành thật với em ngay từ đầu. Anh không nên để em biết được sự thật trong tình cảnh này. Anh xin lỗi. Khi Lâm kết thúc, không gian trở nên tĩnh lặng, chỉ còn tiếng thở đều đều của con trai đang ngủ. Sau khi nghe xong, Dung hít một hơi thật sâu, cố gắng thật bình tĩnh. Cô nói giọng trầm lặng, em có thể tin anh được không, Lâm? Anh thề mọi chuyện anh nói đều là sự thật sao? Anh có thể giấu em chuyện quan trọng như vậy chứ? Anh xin lỗi. Em hiểu tình cảnh của anh. Em không thể nói rằng em đã tha thứ cho anh ngay lúc này, nhưng em biết anh cũng đã trải qua những khó khăn của riêng mình. Điều quan trọng nhất bây giờ là chăm sóc bọn trẻ. Chúng chẳng có tội tình gì về những lỗi lầm của người lớn. Hiện tại, chúng ta sẽ tạm gác lại chuyện của mình để cùng nhau lo cho bọn trẻ. Sau đó chúng ta sẽ xem xét lại mối quan hệ của mình. Lâm gật đầu, cảm thấy như một gánh nặng đã được dỡ bỏ, lòng nhẹ nhõm phần nào. Anh cảm ơn em, Dung à. Cảm ơn em đã hiểu và thông cảm cho anh. Anh ngồi xuống cạnh giường, nắm lấy tay con trai và thầm cầu nguyện cho mọi thứ trở nên tốt đẹp hơn. Sau khi hiểu ra mọi chuyện, bà Cúc đã khuyên nhủ Dung rất nhiều. Bà nói Dung hãy cho Lâm một cơ hội.
Bản thân Dung cũng không phải là người không hiểu chuyện, Lâm với Hoa đã là chuyện của quá khứ. Đứa trẻ đến với Lâm ngay cả bản thân anh cũng không biết nên không thể nói là Lâm lừa dối cô được. Cái sai của Lâm là đã không thành thật với cô ngay từ khi anh biết chuyện. Dung quyết định tha thứ cho Lâm. Cô không muốn anh phải khó xử vì đứa trẻ nào cũng là con của anh. Cô sẽ để anh thường xuyên lui tới chăm sóc cho con gái của mình, miễn là trong tim anh luôn hướng về cô và cu Bon, thế là đủ. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe hết câu chuyện trên kênh của chúng tôi. Hy vọng rằng câu chuyện trên đã mang lại cho các bạn những giá trị sâu sắc về cuộc sống, về tình yêu, hôn nhân và gia đình. Đừng quên bấm like, subscribe và bấm vào hình quả chuông để không bỏ lỡ những câu chuyện mới nhất từ chúng tôi. Kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những câu chuyện tiếp theo trên kênh.